하고 자 할렐루야. 아멘. 우리 말이 얼마나 예쁠 때 앙앙앙 들려. 이게 이제 엉엉하게 안 되니까 못한 데요. 나도 엉엉. 제 소리가 제 소리가 맞았습니다. 내가 중국으로 40년 다니고 중국 왜 중국에 중국 한중국 중국 사는데 베트남 저 4승이 6승이잖아. 여기도 67. 중국 4승이죠. 잘 주무셨습니까? Và mọi người ngủ ngon không ạ? 세상 사는 것도 그렇고 주님의 일도 그렇고 열심보다 더 중요한 것은 방향이 더 중요합니다. Trong đời sống của chúng ta cũng như vậy, hay là trong cái việc hầu việc Chúa cũng như vậy. Dù chúng ta chăm chỉ đến bao nhiêu đi nữa thì cái điều quan trọng nhất đó là phương hướng. 제가 이 세계 많은 주의 종들 지도자 사역하면서 가장 마음이 아픈 것은 열심히 목회 열심히 일하는데 고생하고 열매가 없어요. Một trong những điều mà tôi quan sát đời sống và chức vụ của rất nhiều quý đệ tử Chúa trên khắp thế giới này, và lòng tôi rất là đau lòng cho họ, đó là họ rất là chăm chỉ, rất là lao nhọc cho Chúa, nhưng mà vấn đề là không có bông trái. 게을러서 안 되고 고생하는 건 당연한 거예요. Nếu mà một người mà họ lười biếng, mà cuộc đời của họ không có bông trái, không có kết quả, thì đó là điều đương nhiên rồi. 근데 열심히 하는데 본인도 힘들고 교회도 힘들고 발전이 없고 그게 제일 많아요. Nhưng mà vấn đề là tôi đau lòng là những cái người này họ rất chăm chỉ, họ rất hết lòng, họ rất sốt sắng, họ rất là lao khổ cho công việc của Chúa, nhưng mà vẫn không có bông trái, vẫn không kết quả. 그래서 그 결과에는 원인이 있어요. Cho nên là mình để mà kết quả đó, mình cần có cái nguyên tắc. 여기에 가야 되는데 이쪽 방향에서 계속 가면 간만큼 손해예요. Mình thấy là ví dụ cái đường mà mình phải đi là phía bên này, nhưng mà mình cứ cắm đầu mình đi bên này, mình cực nhọc, mình khổ sở, mình chăm chỉ mình đi bên này, thì mình chỉ có tổn thất thôi, mình chỉ có thiệt hại thôi, chứ mình không được cái gì hết. 그 제가 이 지도자 사역할 때 가장 중요하게 여기는 게 열심보다 더 중요한 것은 원칙과 방향입니다. Cho nên là khi mà tôi làm cái công tác huấn luyện những người hầu việc Chúa này á, thì đối với tôi luôn nhấn mạnh một điều, đó là so với cái sự chăm chỉ của chúng ta, cái lòng sốt sắng của chúng ta, thì có hai điều quan trọng hơn, đó là nguyên tắc và phương hướng. 그 여러분들 주님의 종입니다. Quý vị là đầy tớ Chúa, tôi tớ Chúa, 이제 교회 이제 목사가 될 사람들입니다. và là những người mà sẽ trở thành truyền đạo, sẽ trở thành mục sư, 이제 교회에서 일할 사람들입니다. là những người làm công việc hội thánh. 첫 번째 어떤 우리 의식의 방향이 뭐냐? Vậy thì cái ý thức đầu tiên, suy nghĩ đầu tiên của chúng ta về phương hướng là gì? 주님의 교회를 세우는 겁니다. Đó là xây dựng hội thánh của Chúa. 사람 교회 세우는 거 아닙니다. Chúng ta không xây dựng hội thánh cho con người, 세상 교회 세우는 거 아닙니다. chúng ta không xây dựng hội thánh cho thế gian. 주님의 교회를 세우는 겁니다. Chúng ta xây dựng hội thánh là hội thánh của Chúa. 그래서 주님께서 내 교회 세워라. Bởi vì Chúa nói rằng ta lập hội thánh ta. 주님의 교회가 될 때 그 교회의 주님이 머리가 돼요. Bởi vì hội thánh phải là hội thánh của Chúa, thì Chúa mới trở thành đầu của hội thánh được. 어떤 교회들이 가보면은 주님이 머리가 아니에요. Và khi mà mình đi đến rất nhiều hội thánh, mình thấy Chúa không phải là đầu của hội thánh đó, 그게 목사가 머리가 돼요. mà cái người mục sư mới là đầu của cái hội thánh đó. 그래서 주님은 주님의 교회가 될 때 그게 머리로 계세요. Cho nên là Chúa Ngài sẽ làm mọi cách để biến cái hội thánh đó có đầu là Đấng Christ. 그다음에 성령께서 주님 마음에 드는 감독자로 목사를 세워서 이렇게 목회를 하더라고요. Khi mà Chúa Giêsu là đầu hội thánh rồi, thì chính Đức Thánh Linh Ngài sẽ làm việc, Ngài sẽ cảm động trên cái người xứng đáng để lập lên là cái người giám mục hay là cái người đứng đầu hội thánh. 그래서 교회 목사 될 사람은 첫 번째로 나는 반드시 주님의 교회를 세워야 Cho nên những người đầy tớ Chúa, những người mục sư phải có cái suy nghĩ đầu tiên quan trọng nhất, đó là tôi xây dựng hội thánh của Chúa.
그래서 일반 사람들은 예수 믿고 하나님의 자녀로서 구원받는서 끝나지만은 교회의 일꾼은 주의 종이라는 드러나는 종이라는 신을 붙입니다. 주의 Dạ. 종이. Cho nên những người bình thường, những tín đồ bình thường họ tin Chúa và họ được cứu, họ về thiên đàng, vậy là xong. Nhưng chúng ta là đầy tớ Chúa, chúng ta được dính với Chúa bằng cái chữ gì ạ? Đầy tớ hay là tôi tớ? 이 종은 권리가 없다는 것입니다. Dạ, mà đầy tớ hay tôi tớ, cái chữ này nó có nghĩa là gì? Mình không có quyền lợi. 시킨 돈 하는 게 종입니다. Tôi tớ là cái gì? Chủ kêu gì làm đấy. 왜 목사한테 주의 종이라고 지금하셨을까? Vậy mình đặt câu hỏi đi, tại sao người mục sư lại được gọi là tôi tớ Chúa? 주님의 교회를 세우려면은 Nếu như muốn xây dựng hội thánh của Chúa 주님이 시킨 대로 하는 목사가 있어야 thì phải có cái người mục sư biết làm theo cái điều mà Chúa muốn 주님의 교회를 세울 수 있습니다. thì mới xây dựng cái hội thánh đó trở thành hội thánh của Chúa được, đúng không ạ? 그래서 목사들에게 네 마음대로 모아들어 Cho nên là làm mục sư không phải là mình muốn làm gì mình làm, 주님이 시킨 대로 순종해서 주님이 원하는 교회를 세우기 위해서 주의 종으로 세우고 mà mình phải là một người đầy tớ thật sự, đó là vâng phục theo cái điều mà Chúa bảo mình làm và xây dựng hội thánh là hội thánh của Chúa. 아버지 하늘에서 아버지 품속에 계실 때는 이 땅에 인류를 구원하러 오셨습니다. Chúa Giêsu Đức Chúa Con á, là đấng ở trong lòng của Cha, Ngài ở trên trời á, nhưng mà Ngài đã đến trên đất này để cứu chuộc nhân loại. 다시 주님이 이 땅에 오실 때는 구원하러 오시지 않습니다. Nhưng mà lần thứ hai Chúa Giêsu đến trên đất này á, thì Ngài không đến để cứu rỗi nữa đâu. 구원받은 자들을 교회 모이게 해서 교회를 세워서 주님이 하늘에서 신랑으로 계시다가 신부를 찾으러 오는 겁니다. Dạ, nhưng mà lần thứ hai Chúa đến với tư cách là gì ạ? Khi mà Ngài đến lần thứ nhất, Ngài thành lập hội thánh trên đất này. Hội thánh này chính là nàng dâu của Chúa. Và lần thứ hai Chúa tái lâm trở lại đó là Chúa đến với tư cách là chàng rể để đón nàng dâu của Ngài. 그래서 교회는 신부가 되어야 됩니다. Cho nên là hội thánh phải trở thành nàng dâu. 그래서 주님이 신랑으로서 오는데 전부 다 교회가 주님의 교회가 될 때 그게 신부입니다. Dạ, nhưng mà khi mà chàng rể đến, Chúa Giêsu Ngài trở lại đó, Ngài phải thấy được hội thánh thật sự là nàng dâu của Ngài. 그래서 이스라엘에서는 남자가 결혼할 때 Ở tại Israel khi mà một người nam và một người nữ cưới nhau, 지금 베트남이나 한국처럼 그냥 결혼식 딴딴하고 대박 그냥 방에 잠자고 자신 놓고 이래 살림하지 않습니다. dạ, ở Việt Nam hay ở Hàn Quốc hiện tại, trong xã hội hiện đại của mình thì khi một người nam một người nữ yêu nhau, cái vô đám cưới, vô lễ cưới bầm cái này đi về ngủ với nhau là đẻ sinh con đẻ cái đó là kết hôn. 1년 동안 이스라엘 신랑이 신부 집에 가서 이렇게 1년간 같이 지냅니다. 근데 집에서 손담은 못 잡습니다. 손담 큰일 납니다. Nhưng mà trong luật của người Do Thái, người Israel đó nha, khi mà hai người quyết định cưới nhau á, thì trong một năm đầu á, người nam phải qua nhà người nữ ở sinh hoạt cùng với người nữ, nhưng mà tay cũng không được đụng, nói chung mà không có quan hệ thác xác thịt gì hết, chỉ ở thôi. 그래서 이 신부는 이미 나는 훗날에 당신의 섹시 신부가 된다 이런 생각을 하고 이렇게 같이 지냅니다. Dạ, và hai người sẽ ở với nhau mặc dù không có quan hệ gì về xác thịt hết, nhưng hai người ở với nhau và cô gái này luôn sống với cái người đàn ông này với cái suy nghĩ là tôi là người sẽ trở thành vợ của anh. 그래서 예수가 이 땅에 오실 때도 요셉과 마리아가 그렇게 그걸 정원 기간이라고 합니다. Dạ, nên cái thánh của mình trong trường hợp của Mary với Joseph á, được ba mẹ của Chúa Giêsu đó thì gọi là đính hôn, đúng không ạ? Hai người là đính hôn với nhau. 둘은 이미 결혼하기로 같이 살 약속이 돼 있습니다. Tức là Mary với Joseph là đang ở trong thời gian 1 năm này, tức là hai người đã hứa hôn với nhau rồi, đã quyết định là sẽ cưới nhau. 그러나 결혼식까지 1년은 같이 있어도 1년은 같이 잠자고 하나가 안 됩니다. Nhưng mà trong khoảng thời gian 1 năm này á, là sau hết 1 năm hai người mới bắt đầu bước vào cái lễ thành hôn, cho nên là trong 1 năm này là không ăn ở với nhau. 왜 이스라엘은 그렇지? Vậy tại sao chỉ có dân Israel lại làm như vậy? 이스라엘은 모든 절기까지도 예수를 나타내기 위함입니다. Dạ, bởi vì cái đất nước Israel được Chúa sử dụng để mọi cái kỳ lễ của họ, mọi cái phong tục của họ là để thể hiện về Chúa Giêsu Christ. 우리는 예수 믿었습니다. Chúng ta tin Chúa Giêsu.
예수 함께 죽고 예수 함께 살고 다 세례를 받았습니다. Và chúng ta đã nhận phép báp têm là đồng chết và đồng sống lại với Đấng Christ. 예수님과 결혼했습니다. Chúng ta đã kết hôn với Đấng Christ. 그러나 결혼식은 아닙니다. Nhưng mà mình vẫn chưa có bước vào cái hôn lễ. 그래서 지금 정혼기간처럼 우리가 지금 주님을 기다리고 있는 Dạ, 거예요. thì chúng ta là hội thánh ở trên đất này, chúng ta đang ở trong khoảng thời gian đính hôn với Chúa, mình đang chờ chàng rể của mình đến. 그래서 주님이 이 땅에 오실 때 그때 하늘에서 혼인 잔치 Dạ. 잔치합니다. Và khi mà Chúa trở lại, Chúa đưa mình về trời rồi á, lúc đó mới tổ chức cái gì vậy? Tiệc cưới. 아멘. 그러니까 주님 오실 때까지 이 신부는 바람 나면 되죠. 바람 나면. Dạ. Cho nên trong khoảng thời gian chờ đợi này á, nàng dâu không có được ngoại tình. 그 신부는 결혼할 때까지 바람 나면 그 끝나는 겁니다. Dạ, nếu như trong thời gian 1 năm này mà cái cô gái đó mà đi ăn ngủ hết người này người kia là coi như xong. 그래서 교회를 세우는 겁니다. Cho nên Chúa mới lập hội thánh trên đất này. 근데 이제 주님이 가르친 대로 가르치는 겁니다. Và Chúa bảo là hãy dạy người khác cái điều mà Chúa đã dạy hội thánh. 내가 분반대로 가르쳐 지행하게 하라. Dạ, hãy dạy họ giữ mọi điều mà ta truyền cho các ngươi. 그럼 내가 그 목사한테는 세상 끝날까지 항상 함께하겠다. Và cái người mục sư nào làm được điều đó thì ta hứa rằng ta sẽ ở cùng người đó cho đến tận thế. 그래서 오늘 교회가 마귀는 이미 우리는 예수 믿기 전에는 마귀하고 이렇게 결혼한 상태였습니다. Dạ, nhưng mà chúng ta là con người á, trước khi mà chúng ta kết hôn với Chúa đó, chúng ta đang ở trong tình trạng là kết hôn với ma quỷ. 그래서 이혼하고 딱 잘려서 이혼하고 예수에게 딱 접붙임 받았어요. Cho nên là bây giờ chúng ta sẽ phải ly hôn, cắt đứt hoàn toàn với ma quỷ để chúng ta kết hiệp với Đấng Christ. 그래서 주님하고 주님이 다시 오시기 전에 주님과 결혼식 전에 마귀가 우리 자꾸 바람나게 하는 거예요. Dạ. Và vì lý do mà chúng ta cắt đứt với ma quỷ cho nên trước khi mà chàng rể của mình đến về để đám cưới với mình á, là ma quỷ nó tìm mọi cách để nó khiến cho mình ngoại tình. 언제가 오실 주님을 기다려야 되는데 Là mình phải luôn luôn trong trạng thái chờ đợi. 자꾸 세상이 마귀가 바람나가지고 Nhưng mà thế gian ma quỷ xác thịt nó cứ khiến cho mình bị ngoại tình. 우리 주님하고 이 육체가 결혼한 거 아닙니다. Và chúng ta kết hôn với Chúa không phải là kết hôn bằng cái thể xác này đâu. 육체는 사라지고 Cái thể xác này nó sẽ biến mất. 내 영혼이 부활해서 Nhưng cái phần linh của mình sẽ được sống lại. 그래 주님과 부활하신 주님과 결혼합니다. Thì khi đó cái phần linh đã phục sinh của mình, đã sống lại của mình mới kết hôn với Chúa được. 부활하신 분은 부활해야 결혼식을 할 수 있어요. Tại vì Chúa là Chúa phục sinh, cho nên mình cũng phải phục sinh mình mới kết hôn với Chúa được. 그래서 신부가 신랑을 맞이해서 신부 단장 꾸미고 신부 단장을 해야 됩니다. Dạ, thì trong khoảng thời gian chờ đợi này, nhiệm vụ của nàng dâu là phải trang điểm cho đẹp đẽ. 그래서 그 신랑을 맞이할 내 영혼을 아껴야 됩니다. Thì cho đến khi mà mình gặp chàng rể của mình á, mình phải trân trọng cái linh hồn của mình. 내 신랑 옷으로 자꾸 옷으로 덧나야 돼. 그리스도를 옷 입어야 되는 거죠. Dạ, mình phải liên tục mặc lấy cho mình chiếc áo công bình để chờ đón chàng rể của mình. 예수 말씀을 자꾸 받아들이고 Mình phải liên tục tiếp nhận lời của Chúa Giêsu. 근데 마귀는 자꾸 바람나게 한다. Nhưng mà ma quỷ, tôi nói rồi, ma quỷ nó cứ làm cho mình, nó khiến mình phải ngoại tình không à. 지금 원정 오실 저분을 신랑으로 생각 안 하고 Nó khiến cho mình không có nghĩ đến, mình nhớ rằng mình có một chàng rể sẽ đến. 자꾸 세상과 짝하려 한다. Mà nó cứ khiến mình là đảo con mắt của mình nhìn về phía thế gian ngoài kia. 세상이 그 마귀와 짝한단 말이에요. Và nhìn về phía vua của thế gian này, đó là Satan, ma quỷ. 그래서 세상 영은 눈에 보이는 걸 보여줍니다. Cho nên là những cái tà linh của thế gian này nó sẽ khiến cho mắt của mình nhìn thấy những thứ mà nó muốn cho mình thấy. 오늘 예수를 믿으면서 자꾸 보이는 것을 쫓아간다. 그 바람난 사람입니다. Cho nên nếu như mà mình đã tin Chúa Giêsu mà mình cứ đi đuổi theo những cái thứ mà mắt mình thấy á, đó là mình đang ngoại tình. 그래서 우리 주님이 자꾸 야단쳐 줍니다. Cho nên là Chúa bắt buộc là phải phạt mình, đòn roi mình. 눈에 보이는 건 잠깐이다. Dạ, Chúa nhắc mình là gì? Chúa nhắc mình là gì? Là những thứ mà mắt con thấy được là tạm thời thôi. 눈에 보이는 세상은 네가 살 곳이 아니다. Dạ, nơi mà con sẽ sống không phải là cái thế gian này đâu. 눈에 보이는 언젠가 다 없어질 것이다. Những thứ mà mắt con thấy được này rồi sẽ biến mất hết. 눈에 보이는 건 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원한 Dạ, 것이다. Kinh Thánh nói với chúng ta những thứ mắt chúng ta thấy được là tạm thời, còn những thứ mắt chúng ta không thấy được mới là đời đời. 진짜 너는 보이지 않는 영혼이다.
Dạ. Và cái linh hồn mà mình không thấy được đó nó mới là thật. 그래서 영원히 먹을 수 있는 양식을 주님이 계속 공급합니다. Cho nên Chúa liên tục cung cấp cho chúng ta cái lương thực để chúng ta nuôi cái phần linh của mình. 내 살을 받아 먹으라. Chúa nói rằng hãy ăn thịt của ta, 내 피를 받아 마시라. hãy uống huyết ta. 이것이 참된 양식이요 참된 음료수. Và đây là đồ ăn thật, đây là thức uống thật. 마귀는 오늘 교회를 세워서 자꾸 육체가 먹는 양식을 가르치고 막 혼이 먹는 양식을 마귀를 통해서 그렇게 가르쳐 봤습니다. Dạ. Nhưng mà lời Chúa đem là lương thực cho phần linh hồn của chúng ta, sẽ giúp chúng ta chống cự lại ma quỷ, là những đứa cứ dụ chúng ta hướng về cái thức ăn của phần thể xác. 그래서 성경은 살리는 것은 영이니 Cho nên Kinh Thánh mới nói là thần linh làm cho sống, 육은 무익하니라. xác thịt chẳng ích gì. 육에 관한 거, Những gì liên quan đến phần xác thịt, 이 감성에 관한 거 những thứ liên quan đến cảm xúc của mình 다 무익한 거다. đều là những thứ vô ích. 살리는 것은 영이니 Nhưng mà cái điều mà làm cho sống đó là thần linh, 육은 무익하니라. còn thể xác này là vô ích. 내가 너희에게 이런 말이 Và lời mà ta phán cùng ngươi 영이요 là thần linh 생명. và sự sống. 예수님은 우리를 당신이 영원히 살 신부 만드는데 예수님이 직접 양식을 줍니다. Chúa Giêsu Ngài trực tiếp cung cấp cho chúng ta lương thực để nuôi chúng ta sống với tư cách là nàng dâu của Ngài. 예수님이 직접 말씀하십니다. Bởi vì Chúa Giêsu trực tiếp Ngài phán. 그래서 너희가 내 말에 가면 참 내 제자가 되고 Cho nên là ai mà ở trong lời của ta thì sẽ là môn đồ thật của ta. 진리를 알지니 Hãy biết lẽ thật 진리를 자유케 하리라. để lẽ thật buông tha các người. 좋은 자유가 없습니다. Tôi tớ thì không có tự do, 예수 이름의 권세가 nhưng mà uy quyền trong danh Giêsu, 예수의 말씀이 lời của Chúa Giêsu, 예수를 증명하는 성령이 Thánh Linh làm chứng về Giêsu 능력의 천사와 함께 cùng với quyền năng từ các thiên sứ 우리를 바람나게 하는 마귀 귀신을 몰아내라. Dạ, sẽ đẩy lùi tất cả những Satan, ma quỷ là những thế lực đang khiến cho chúng ta ngoại tình. 그래서 마귀를 대적하라. Cho nên là Chúa nói hãy chống cự ma quỷ, 귀신을 쫓아라. hãy đuổi quỷ. 그것들은 다 육체대로 살아가는 겁니다. Tất cả những thứ đó là những thứ khiến cho các ngươi sống trong xác thịt đó. 영혼의 뜰을 망각시키는 영들이다. Dạ, là những cái tà linh khiến cho các ngươi quên mất các ngươi còn sự sống ở trên trời. 육체대로 살기 위해서 시간을 낭비하는 영들이다. Là những cái tà linh sẽ khiến các ngươi lãng phí cuộc đời mình trong cái phần xác thịt này. 그 전쟁에 쓰게 된다. Chúng ta đang ở trong trận chiến đó. 주님 이 땅에 다시 올 때까지 계속 영적 전쟁이. Dạ, và đến khi Chúa trở lại chúng ta sẽ liên tục ở trong trận chiến này. 마귀 귀신은 계속 육체적인 생각을 만듭니다. Ma quỷ nó sẽ liên tục khiến chúng ta chỉ nghĩ về vấn đề xác thịt. 우리 주님은 이 육체대로 살면 반드시 망한다 그렇게 Nhưng mà Chúa nói rồi, mình sống trong xác thịt là mình chắc chắn sẽ bị tiêu diệt. 육신의 생각은 하나님과 원수가 된다 그렇게 말씀. Dạ, và suy nghĩ của xác thịt sẽ khiến chúng ta trở thành kẻ thù với Đức Chúa Trời. 육에 속한 사람은 계속 육에 관한 말을 한다. Người ở trong xác thịt sẽ liên tục nói ra những điều thuộc về xác thịt. 영에 속한 자는 영이 말하는. Nhưng mà người thuộc về thần linh sẽ nói những điều liên quan đến thánh linh. 그래서 주님은 지금 기다릴 바에 가슴 탑니다. Cho nên là chúng ta phải luôn luôn cháy bỏng trong lòng của mình cái sự chờ đợi Chúa. 이 신부들이 반납하고 싶었어. Dạ, và lòng Chúa cũng cháy bỏng, Ngài không biết là nàng dâu của Ngài có đang ngoại tình không. 그래서 예수만 증가하는 예수만 가르치는 성령 받은 자를 성령의 감독자로 주의 종을 세우고. Cho nên là bất cứ một người nào mà được Thánh Linh Chúa Ngài cảm động để làm chứng về Chúa, để rao giảng về Chúa Giêsu thì sẽ được Thánh Linh lập người đó lên làm người giám mục, là người quản lý hội thánh. 성령 진리의 영입니다. Thánh Linh là thần linh của lẽ thật. 진리만 증가하는 영입니다. Ngài sẽ chỉ làm chứng về lẽ thật mà thôi. 오직 예수만이 진리십니다. Có nghĩa là Ngài sẽ chỉ làm chứng về Chúa Giêsu mà thôi. 진리만이 내 영혼이 먹을 양식입니다. Và chỉ ban cho chúng ta phần lương thực để chúng ta nuôi phần linh của mình. 그 진리만이 마귀를 대적할 수 있습니다. Chúng ta chỉ cần dùng chân lý đó, lẽ thật đó để chống cự ma quỷ. 그 진리만이 더러운 영 뭐라고 했어요? Chỉ có chân lý đó mới có thể giúp chúng ta đẩy lùi tất cả tà linh. 그래서 예수를 만난 다음에는 Cho nên là liên quan đến Chúa Giêsu, 빨리 진리의 영 성령을 받아라 그렇게 말합니다. Chúa nói với chúng ta là hãy nhanh chóng nhận lãnh thần linh của lẽ thật. 대단하시면 아멘. Nếu chúng ta hiểu thì chúng ta amen ạ.
우리는 지금 정문 기간으로 살고 있는 거예요. Hãy nhớ rằng chúng ta đang sống trong thời kỳ đính hôn, chúng ta đang đính hôn với Chúa rồi, 바람나면 안 됩니다. không được ngoại tình nha. 그래서 여러분들은 예수 신부들이 바람나지 않도록 잘 양육하고 관리하고 바람나게 하는 영을 계속 벌어내고 그 사명을 감당하기 교회 지도자 목사랍니다. Cho nên quý vị là những mục sư, những người lãnh đạo của hội thánh là những người đang giữ cái nhiệm vụ là gì ạ? Nuôi dưỡng, chăm sóc cho hội thánh để không ngoại tình và đẩy lùi tất cả những cái tà linh ác linh sẽ khiến cho hội thánh ngoại tình, đi xa hội thánh. 그래서 이거는 기도 외에는 할 수 없다고 했습니다. Và điều này ngoài sự cầu nguyện ra thì chúng ta sẽ không làm được. 그래서 게시만의 기도. Cho nên tôi nhắc lại ha, lời cầu nguyện trong vườn Gethsemane. 기도가 부족하면 모든 게 다 부족한 거예요. Nếu mà thiếu sự cầu nguyện là chúng ta sẽ thiếu trong mọi sự. 기도가 넘치면 모든 것이 넘칩니다. Nếu mà đầy dẫy trong sự cầu nguyện thì chúng ta sẽ đầy dẫy trong mọi sự. 할렐루야. Amen. 그 주님께서 내 교회를 세우리니 내가 분방과 가르쳐라 마귀를 대적하라 귀신을 쫓으라 쉬지 말고 기도하라. 이제 그 이유를 아시겠죠? Và bây giờ mọi người hiểu lý do tại sao mà Chúa nói rằng ta lập hội thánh của ta, hãy đi dạy họ giữ mọi điều mà ta đã truyền cho các ngươi, hãy cầu nguyện không thôi chưa? 그래서 예수 그리스도는 말씀이 육신되어 오셨는데 그 예수를 보니까 은혜와 진리가 충만하더라. Và khi mà trong gian có nói là Chúa Giêsu là ngôi lời đã trở nên xác thịt và trong Ngài đầy dẫy sự sống và chân lý. 그래서 요한복음 1장 17절에 율법은 모세로 말미암고 Trong gian đoạn 1 câu 17 có nói rằng luật pháp là bởi Môi-se, 은혜와 진리는 예수 그리스도로 말미암으니라. nhưng mà ân điển và chân lý là đến từ Đức Chúa Giêsu Christ. 그런데 주님이 은혜를 알지니 너희가 자유하라 그렇게 말하지 않습니다. Cho nên Chúa không có nói, nhưng mà Chúa không có nói là hãy nhận biết ân điển thì ân điển sẽ buông tha các ngươi. 진리를 알지니 지금 너희 자유케 하라. Mà Chúa nói sao à? Hãy nhận biết lẽ thật sẽ buông tha các người. 그럼 이게 은혜는 뭐고 진리는 뭐이지? Vậy bây giờ mình đặt câu hỏi đi, ân điển là gì và chân lý là gì, lẽ thật là gì? 은혜는 내 수고가 하나도 없이 예수께서 살찌고 피 흘려서 내 죄를 다 과거에 우리 죄를 다 했습니다. 그러면 마음으로 믿고 입으로 고백하는 거 끝나는 거예요. Dạ, ân điển là gì ạ? Ân điển đó là mình không làm được gì hết, mình không có làm được bất cứ điều gì hết, nhưng bởi ân điển của huyết và sự cứu chuộc của Chúa Giêsu mà tha hết tất cả mọi thứ cho chúng ta, và chúng ta chỉ có tiếp nhận và mình xưng nhận cái niềm tin của mình là xong. 은혜는 마음을 믿고 입으로 고백하면 끝나는 거예요. Dạ, ân điển là mình chỉ cần tin trong lòng và miệng xưng nhận ra là xong. 그래서 그 예수의 피가 모든 죄를 다 사했습니다. Cho nên là huyết của Chúa Giêsu đã giải quyết, đã tha hết tất cả mọi thứ. 그 여러분들이 혹시나 이렇게 실수 죄를 지었다. Cho nên nếu mà quý vị có lỗi lầm, quý vị có thể phạm tội. 아이고 주님 내가 목사인데 죄를 지었나이다. 내가 집사인데 그건 회개 아닙니다. Thì mình đến với Chúa, mình nói ôi Chúa ơi, con là mục sư mà con phạm tội thế này thế kia, cái đó không phải ăn năn đâu nha. 그런 회개 아무래도 귀신은 허우고 꼼짝도 안 합니다. Quý vị có khóc lóc, có ăn năn cái kiểu đó thì nữa ma quỷ nó ngồi kế bên nó cũng cười khè khè à. 그때는 무조건 은혜를 고백하는 게 죄를 고백하는 거예요. Thì những lúc đó hãy xưng nhận tội lỗi của quý vị bằng sự xưng nhận của ân điển. 양심으로 고백하면 귀신이 우리를 지배합니다. Qua tôi nói rồi, lời xưng nhận bằng lương tâm á, ma quỷ nó thích lắm. 그 예수의 피가 우리의 죄와 허물을 단번에 다 해결해버렸습니다. Nhưng mà chúng ta phải công bố rằng ân điển, rằng huyết của Chúa Giêsu đã tha thứ tất cả tội lỗi của chúng ta một lần đủ cả. 죄를 지었다. 예수 피가 제 죄를 사했습니다. Những lúc như đó, hãy nói đến và công bố rằng huyết của Chúa Giêsu đã tha hết tội lỗi cho con. 그게 회개입니다. Đó mới là ăn năn. 그때 악한 힘을 지배하지 못합니다. Lúc đó là những cái tà linh nó sẽ không làm được gì mà mình hết. 내가 악할 때 귀신을 우리 Chứ 지배합니다. còn mà mình cứ con thế này, con thế kia, con thế nọ là ma quỷ nó đè mình liền. 주여 나는 죽을까지 나는 죄질 속에 죄인입니다 이렇게 고백해. Nhưng mà hãy nói với Chúa rằng Chúa ơi, con bây giờ từ bây giờ đến lúc chết con vẫn là tội nhân, con vẫn sẽ phạm tội. 이걸 하시고 예수 피가 내 죄를 다 Nhưng 사했습니다. con tạ ơn ân điển của Chúa vì Ngài đã tha hết cho con rồi. 그게 은혜입니다. Cái đó là ân điển. 그 우리 은혜로 구원을 받았습니다. Và chúng ta được cứu là bởi ân điển. 은혜로 귀신을 쫓은 게 아닙니다. Nhưng mà chúng ta không có đuổi quỷ bởi ân điển nha. 은혜로 마귀를 대적한 게 아닙니다. Chúng ta cũng không có chống cự ma quỷ bằng ân điển nha. 은혜 받은 자들이 성령을 받을 수가 있습니다.
mà là những người mà nhận lấy ân điển á, sẽ có thể nhận lãnh Đức Thánh Linh. 그래서 성령의 감동으로 신앙 고백해서 은혜를 받습니다. Và bởi sự cảm động của Thánh Linh, chúng ta tuyên xưng đức tin của mình và chúng ta nhận sự cứu rỗi, chúng ta nhận ân điển. 그래서 구원을 얻었습니다. Cho nên chúng ta được cứu. 구원 얻은 자들에게 성도에서 성령이 이제 직접 내 속에 오십니다. Và người nào mà đã trở thành người được cứu á, thì Thánh Linh đấng yên ngủi sẽ trực tiếp đến trong lòng của mình. 내가 할 수 있는 게 아무것도 없기 때문에 Và bởi vì mình tự mình không làm được cái gì hết, 성령이 오셔서 nên khi Thánh Linh Ngài đến, 우리를 인도해 가십니다. Ngài dẫn dắt chúng ta bước đi. 그래서 성령으로 기도하고 Cho nên chúng ta cầu nguyện với Thánh Linh. 성령 충만해서 예수를 증거하고 Chúng ta đầy dạy Thánh Linh mà đi làm chứng về Chúa Giêsu. 그 성령이 예수님의 권세를 드러내고 Và bởi Thánh Linh đó chúng ta bày tỏ ra uy quyền của danh Giêsu. 그 성령이 예수 말씀을 기억나고 생각나게 해주시고 Và chính Thánh Linh đó khiến chúng ta nhớ lại những lời mà Chúa Giêsu đã dạy. 성령이 예수 말씀의 권위를 드러내시고 Và chính Thánh Linh đó giúp chúng ta bày tỏ về danh Giêsu. 성령이 예수 말씀을 능력되게 하셔서 Thánh Linh giúp cho danh Giêsu trở nên có quyền năng trong đời sống của chúng ta. 귀신을 항복시키고 Và khiến cho ma quỷ nó phải đầu phục. 이 마귀의 생각을 Tất cả những cái suy nghĩ gian ác của chúng ta phải lui đi. 그래서 은혜는 고백이요 진리는 순종입니다. Cho nên ân điển là chúng ta xưng nhận, còn chân lý sẽ khiến khuất phục. 은혜 받고 난 다음에는 Nếu như sau khi chúng ta nhận ân điển, 순종이 없는 믿음은 다 행함 없는 믿음은 다 죽은 믿음. thì chúng ta nhớ rằng gì? Đức tin mà không có việc làm, không có sự vâng phục là đức tin chết. 진리는 순종이기 때문에 Vì chân lý cần sự vâng phục. 끝없이 기도해야 됩니다. Cho nên chúng ta phải liên tục cầu nguyện. 순종 못하는 원수를 잡아야 됩니다. Chúng ta phải nắm lấy đầu của cái tà linh khiến chúng ta không vâng phục. 나는 죽는다 성차식 해놓고 난 다음에 그걸 못하도록 마귀가 계속 방해합니다. 개시만을 줘. Giống như Chúa Giêsu sau khi tuyên bố rằng ta sẽ chết ở trong lễ tiệc thánh, thì Ngài phải bước vào vườn Gethsemane để cầu nguyện trong 그래서 마귀의 시험을 이겼습니다. Có như vậy thì Chúa mới chiến thắng được sự cám dỗ của ma quỷ. 십자가에서 다 이루었다. Và Ngài mới có thể lên thập tự giá và nói rằng mọi sự đã được trọn. 아버지 예수의 이름으로 오신 그분이 마귀를 심판하고 지옥에서 천국으로 다 분리시켜 주셨습니다. Và với sự chết đó của Chúa Giêsu, Ngài đã biệt riêng tất cả nhân loại từ sự chết sang sự sống. 너희도 이 이름이 그렇게 아버지님이 그렇게 예뻐요. 이렇게 기도하는 이름이 그렇게 예뻐하잖아. Và Chúa nói rằng các ngươi cũng hãy thánh như Cha các ngươi trên trời là thánh. 너도 성령 충만해서 충분히 기도해서 Cho nên hãy cầu nguyện cho sự đầy dạy Đức Thánh Linh. 그 이름을 증거해서 지옥 갈까 천국 갈 수도 분리시켜 주시고. Và hãy dùng danh Giêsu đi nói về Chúa cho người khác để có thể biệt riêng họ ra từ những người đi xuống địa ngục trở thành những người đi lên thiên đàng. 그 이름의 권세로 귀신을 잡아내고 Hãy nắm lấy tà linh bằng danh Giêsu. 그 이름으로 육체에서 영으로 옮기고 Và hãy chuyển đổi từ xác thịt sang thuộc linh bằng danh Giêsu. 그 이름으로 세상에서 교회로 끌어들이고 Và hãy đưa người ta từ thế gian vào trong hội thánh bằng danh Giêsu. 그 이름이 모든 걸 거룩하게 맺는다. Tức là với danh Giêsu mọi thứ được biệt riêng ra thánh cho Chúa. 이걸 이루기 위해서 기도하라. Nhưng mà để thực hiện điều này chúng ta hãy cầu nguyện. 아멘. 그래서 은혜는 고백이요 진리는 행함입니다. Cho nên ân điển là sự xưng nhận, nhưng chân lý là phải hành động. 그래서 우리를 종 만드는 마귀 귀신을 몰아내니까 우리가 자유할 수 있대. Cho nên chúng ta là đầy tớ Chúa, chúng ta phải biết đẩy lùi ma quỷ bằng lời của Chúa để chúng ta được tự do. 따라합니다. 예수에게는 은혜와 진리가 있다. Dạ, phải lặp lại sau tôi nha. Ở trong Giêsu có ân điển và chân lý. 2, 3. Trong Giêsu có ân điển và chân lý. 은혜는 마음으로 믿고 입으로 고백하는 것이 끝이다. Dạ, ân điển là tiếp nhận trong lòng và xưng nhận bằng môi miệng. Ân điển là tiếp nhận trong lòng và xưng nhận bằng môi miệng. 은혜는 죄를 사하는 능력이다. Ân điển có quyền năng tha tội. 은혜는 예수의 피다. Ân điển
nghĩa là huyết Chúa Giêsu. 어떤 죄를 지었다지도 예수 피 나를 은혜 받은 자다 예수 피에 내 죄를 사했다 고백하면 죄는 사라져 버립니다. Và nếu như chúng ta dám xưng nhận rằng dù chúng ta phạm bao nhiêu tội đi nữa, tội lỗi gì đi nữa, nhưng mà bởi ân điển của huyết Chúa Giêsu chúng ta được tha. 양심을 끄다가 양심 고백하면 안 됩니다. 내가 이런 죄를 이러면 안 되는데 이런 죄 이거 아무 소용 없습니다. 예수 피 고백입니다. Dạ, nhưng mà cho nên khi ăn năn á, đừng ăn năn bằng cái lương tâm của mình. Đừng có cứ có Chúa ơi con phạm tội này, con phạm tội kia mà không có. Hãy công bố ra huyết của Chúa Giêsu. 그 피로 속죄함 받았네. Chúng ta đã được Chúa chuộc bởi huyết đó. 그 피가 마음속에 큰 증거 됩니다. Và huyết đó đã trở thành dòng huyết máu trong tấm lòng của chúng ta. 아멘. 그래서 죄가 있을 때마다 그리끼는 양심의 고백을 하는 게 아니고 그 귀신 제일 좋아합니다. 그리낄 때마다 뭐요? 피에 대한 속죄, 피에 대한 고백을 해야 Cho 된다. nên mọi người nhớ một nguyên tắc nha, khi phạm tội thì mình làm gì? Không có ăn năn theo kiểu lương tâm của mình, ăn năn kiểu đó ma quỷ nó thích lắm, nhưng mình làm gì? Công bố ra huyết của Chúa Giêsu. 할렐루야. Amen. 그 다음에 진리는 뭘 받아야 돼? 성령을 받아야 돼. Dạ, tiếp theo còn chân lý thì sao? Chân lý hay lẽ thật đó là chúng ta phải nhận lãnh thánh linh. 순종은 진리형 성령이 인도해 줘야 할 수 있어요. Dạ, tại vì để chúng ta có thể vâng phục á, chúng ta cần thánh linh là thần lẽ thật dẫn dắt chúng ta. 내 열심, 내 신념, 자기는 선악과 먹을 권리밖에 없다니까 자기는. Tại vì nếu bằng sức lực của mình, bằng khả năng con người của mình thì ai trong chúng ta cũng sẽ hái trái của cây biết điều thiện và điều ác mà ăn hết á. 자기를 부인하라니까. Nhưng mà Chúa nói là hãy từ bỏ chính bản thân các người. 부인도 또 자기가 할 수 없어. Thậm chí cái việc mà từ bỏ bản thân mình thì mình cũng không làm 그것도 được đâu. 성령 충만해야 나를 쳐서 복종시킬 수 있어요. Phải có Đức Thánh Linh và phải đầy dạy Đức Thánh Linh thì chúng ta mới từ bỏ chính mình được. 아멘. 그래서 성령 충만하면 예수를 증거할 수 있고 Cho nên phải đầy dạy Thánh Linh chúng ta mới đi làm chứng về Chúa Giêsu được. 전부 순전한 성령 충만하면 예수를 가르칠 수 있고 Dạ, tất cả về những cái sự vâng phục phải đầy dạy Thánh Linh chúng ta mới dạy dỗ được. 성령 충만하면 병아 떠나라 할 수 있고 Phải đầy dạy Thánh Linh chúng ta mới công bố bệnh tật lui đi được. 성령 충만하면 마귀를 대적하라 마귀야 사라져라 떠나라 할 수 있고 Phải đầy dạy Thánh Linh chúng ta mới nói với ma quỷ rằng hãy lui đi thì nó lui đi. 귀신아 떠나라 할 수 있고 Ma quỷ hãy lui đi thì nó mới lui đi. 저주야 떠나라 할 수 있고 Sự rủa xả phải lui đi. 그러니까 우리가 기뻐할 수 있는 겁니다. Có như vậy chúng ta mới vui mừng được. 항상 기뻐하라. Hãy vui mừng mãi mãi. 그거는 자유해야 기뻐할 수 있어요. Dạ, nhưng mà mình phải tự do thì mình mới vui mừng được đúng không ạ? 자유한 자는 기쁨이 넘치고 Dạ, ai tự do thì tự động sẽ vui mừng thôi. 그래서 목회자는 늘 자유하고 늘 기뻐해야 돼요. Cho nên là người hầu việc Chúa lúc nào cũng phải tự do và vui mừng nha. 어떤 목사를 보면요 지가 예수야 지가 예수 Có nhiều người mục sư tôi nhìn vô tôi nói vậy nè, cái ông này ông nghĩ ông là Giêsu á. 지가 고민 다 해. Dạ, cái gì ông cũng tự ông suy nghĩ, tự ông nhức đầu hết trơn. 이번 주는 설교를 또 뭐 해야 되지? Dạ, chủ nhật tuần này mình giảng cái gì để ta? 또 어떤 목사 책을 보고 어떤 신학 서적을 보고 어떻게 해서 내가 설교를 만들어야 돼? Xong bắt đầu là lục hết sách Bùi Linh, sách giảng dạy bài giảng của mục sư này, mục sư kia để soạn bài giảng cho mình. 내가 신학교 다닐 때는 내 친구 전도사는 토요일 되면 그 신학교에 성문 시장이 있어요. 시장이 돌아다닙니다. Tôi có một người bạn hồi xưa học thần học chung với tôi, cứ mỗi ổng là giống như là mình giảng dạy á. 나는 학교 그 지붕에 올라가서 기도하고 있는데 그래서 왜 돌아다니노? 다 내일 설교인데 설교 제목 적어야 Tôi có cái người bạn của tôi là suốt ngày thấy vô thư viện đi vòng vòng đi kiếm sách này sách kia, còn tôi leo mái nhà tôi cầu nguyện, cái tôi hỏi là ê mày làm gì mày đi vòng vòng vậy? Nó nói tao đi tìm chủ đề để tuần tới tôi giảng. 그 친구 지금 겨우 목사가 못했어. Nhưng mà rốt cuộc sau khi học thần học xong thì các bạn nó không làm mục sư được. 마치 교회를 지가 하는 것처럼 합니다. Tức là có nhiều người họ giờ xây dựng hội thánh bằng cái suy nghĩ của họ không à. 교회의 머리는 예수입니다. Nhưng mà hãy nhớ rằng đầu của hội thánh là Chúa Giêsu. 우리 종입니다. Mình chỉ là tôi tớ thôi. 종 구비할 게 없어요. Tôi tớ không có cần phải nhức đầu suy nghĩ gì hết đó. 시키더라 말입니다. Chủ kêu gì làm nấy thôi. 내가 분부한 거 가르쳐라. Chúa nói rằng hãy dạy cho họ giữ mọi điều mà ta truyền cho các ngươi.
내가 했는 말을 같이 해라. Hãy dạy cho họ những lời mà ta đã nói nè. 그것이 내 신부가 영원히 먹을 양식이다. Đó là lương thực để nuôi nàng dâu của ta. 내가 허락한 성령 그거 받게 해라. Hãy giúp cho họ nhận lãnh thánh linh mà ta ban cho họ. 그 성령은 나를 가르치는 영이고 내 말에 순종시키는 영이다. Dạ, và thánh linh đó chính là thần linh sẽ giúp cho họ nhớ lại lời của ta và làm theo lời của ta. 그러면 그들의 영혼이 성장한다. Có như vậy thì linh hồn của họ mới tăng trưởng. 쉬워 어려워? Dễ hay khó à? 아 예수님이 뭐라 그랬어요? 율법은 수고하고 무거운 집에 힘드는 집이야. 예수님은 내 짐은 가볍고 쉽다. 내게 와서 배우라. Chúa Giêsu nói là luật pháp là cái gánh nặng áp lực lên người ta, nhưng Chúa nói nếu mà đến với Chúa thì gì? Hãy trao gánh nặng cho ta. 아멘. 내 와이프는 제가 교회 아내가 목사예요. Dạ, ở hội thánh của chúng tôi hiện tại thì vợ tôi là một sư bản nhiệm. 목회가 너무 좋아요. Dạ, và vợ tôi thấy vợ tôi nha làm quản nhiệm trang bày mà thích rất vui lắm. 지가 신경 쓸 거 없거든. 신경 쓸 게 없고. Dạ, tôi không thấy vợ tôi lo nghĩ nhức đầu nhức óc gì hết á. 계속 기도하고 성령 충만. Cứ ngồi cầu nguyện và đầy dạy thánh linh. 성령은 예수 말씀을 기억나고 신명나게 해주거든. Và khi đó thánh linh sẽ nhắc cho nhớ những lời mà Chúa Giêsu nói. 성령은 이미 예수께서 하신 말씀을 깨닫게 하고 기억나게 하고 생각나게 해줍니다. Dạ, và tự động thánh linh sẽ nhắc cho cụ nhớ lời Chúa Giêsu nói điều nào như thế nào hiểu được. 이걸 초월해서 뭐가 저렇게 음성이 들리고 무슨 계시가 오고 이거 아닙니다. Dạ, chứ còn mà vượt qua khỏi những lời trong kinh thánh này mà cứ nói tôi cầu nguyện tôi thấy cái này thấy cái kia, thánh linh phán cái này kia với tôi là không phải đâu nha. 그런 자들을 신비주의라고 합니다. Dạ, những người đó mình gọi là chủ nghĩa thần bí đó. 그러니까 쉽겠다니까 너무 좋단 말이야. Cho nên vợ tôi thấy nhẹ nhàng và vui mừng lắm. 내가 지금 약간 서론, 본론, 결론 내 지금 설교하는 거 안 하잖아. Dạ, tôi thấy nhiều người giảng là phải mở đầu, thân bài, kết bài đủ thứ hết. 지금 주님이 시켰다니까 나는 그렇게 좋단 말이야. Nhưng mà tôi với vợ tôi là giảng là cứ vô Chúa muốn nói gì thì nói dọc phèn nè. 뭐만 하냐 계속 예수 스승은 목사가 아닙니다. 성령이 스승되셔서 진리를 가르치시고. Dạ, 성령이 스승님이야, 스승님. dạ, 스승님. người mục sư không phải là người thầy dạy mà thánh linh sẽ là người thầy dạy và tự động thánh linh sẽ dạy. 너 나머지 하면 성령님. Cho nên là nhiệm vụ của mình là cứ đến cầu nguyện. 성령 환영을 성령 Thánh linh 충만하게. ơi xin đầy dạy con. 성령님 제게 오십시오. Thánh linh ơi xin cai trị con. 저와 함께 해주세요. Thánh linh ơi xin ở cùng con. 친구가 되어주세요. Thánh linh ơi xin làm bạn 저를 với con. 다스려주세요. Thánh linh ơi xin cai trị con. 완전 성령의 술 취한 사람을 취하게 Xin cho 도와주세요. con trở thành một người say ở trong thánh linh. 그것만 하면 되는 거야. Làm vậy là được rồi. 그래서 내가 이 오늘 주일날은 밤 쉬어서 기도했고 한숨도 안 자고 밤 쉬어서 기도했고 월요일날 와서는 1시에 일어났고 집에 가서 계속 기도했고 오늘도 내가 그때 맞춰서 다른 게 아니고 그냥 그렇게 성령으로 예수를 지음해다 이걸 생각하면 네가 방향을 잘 찾았구나. 그럼 내가 짧은 시간에 푹 자게 해주고 안 편하게 해주고 그 시간에 깨워줄게. 그래서 어제도 집에 가서 깨워주시고 오늘도 집에 가서 깨워주면서 기도하면서 좋아서 울고 또 너무 감사해서 울고 집에까지 그렇게 기도하고. Nếu như tôi đến đây dạy cho mọi người ha, tối chủ nhật trước khi bay qua đây là tôi cầu nguyện thâu đêm luôn, không ngủ giấc rồi không ngủ một phút nào hết, cầu nguyện suốt đêm với thánh linh của Chúa. Sau khi qua đây rồi mỗi tối tôi cầu nguyện 1 tiếng đến 2 tiếng, cứ cầu nguyện thánh linh Chúa, rồi thánh linh Chúa bày tỏ đường hướng mình muốn nói cái gì, xong rồi cười với Chúa rồi khóc với Chúa, tối nào cũng như vậy mà đến đây ngồi chia sẻ với mọi người. 내가 안 잔다는 생각을 해본 적이 없습니다. Không biết sao mà tôi không có suy nghĩ là giờ mình đi ngủ đi. 항상 하나님 푹 재워주세요. Dạ, nhưng mà tôi hay nói vậy nè, Chúa ơi nếu mà Chúa muốn con ngủ á, Chúa ru con ngủ nha. 항상 푹 자기를 원하는 마음으로 잡니다. Dạ, xong rồi tự nhiên cái Chúa nếu mà Chúa muốn tôi ngủ, Chúa sẽ cho tôi ngủ rất ngon, nằm ngủ ngon lành. 알람은 뭐 맞춰고 잔 적도 없고 Tôi chưa bao giờ mà đặt báo thức đồng hồ ở trên á. 그저 푹 자고 깨워주는 그 시간에 일하겠습니다. 푹. Dạ. Tôi nói với Chúa là Chúa con ngủ nha, khi nào mà Chúa muốn con dậy thì Chúa đánh thức con dậy, nào nó báo thức có đồ gì trên mà tự động Chúa cho ngủ ngon. 그저 20년에 가까운 시간을 항상 거의 2시간, 3시간 재워줍니다. Nhưng mà lúc nào không dậy cứ khoảng 2-3 giờ sáng là Chúa sẽ đánh thức dậy. 그러면 제가 수면이 세상 한자는 수면이 부족하면 빨리 늙고 뭐 어쩌고 내 잠 새벽에 푹
푹 자른 내 친구들은 머리 다 씻고 푹 자른 내 친구들은 대머리 머리 다 벗겨졌고 잠 제일 적기 자는 내가 제일 적고 머리 제일 덜 씻고 제일 머리 덜 빠졌어. Cho nên là sao đâu mấy người bạn đồng tuổi với tôi á, mấy người kia ngủ nhiều hơn tôi, mấy người kia là bổ dưỡng các thứ đủ thứ hết mà tóc thì càng ngày càng rụng mấy ông hói hết trơn rồi. Còn tôi bây giờ cái người ngủ ít nhất trong đám bạn, bây giờ tóc vẫn đẹp và vẫn trẻ trung, càng ngày càng trẻ. 아멘. 그러니까 주의 종을 걱정하지 마라. 저는요 암만 힘들어도 성경만 말씀 보세요. 독자를 아끼지 않아 주신 그분이 뭘 더 주십니까? Dạ. Cho nên là lúc nào cũng vậy á, tôi là không có lo lắng về sức khỏe của tôi, cứ ngồi phải ôm với lời Chúa. Chúa ban cho mình thấy cái này. 뭐 돈이 없다. 이거 어떻게 하지? 그런 게 없습니다. 말씀 독자를 아끼지 않아 주신 그분이 돈은 못 주겠냐? Rồi mỗi lần ví dụ tôi cũng không bao giờ lo giờ thế rồi không có tiền hết, tiền tháng này làm sao không có. Chúa nói là gì vậy? Kẻ ác mà còn biết cho mình đồ tốt, huống chi cha các ngươi trên trời không cho sao? 그러니까 종은 주인이 알아서가 걱정할 필요 Cho nên 없다. mình là tôi tớ đừng có lo cái chuyện nhà cửa, cái đó chuyện chủ lo. 시키는 대로 예수만 열심히 가르쳐서 예수님이 원하는 다시 오실 때 19장대 신부를 만들어 놓으면 되는 거예요. Nhiệm vụ của mình là cứ theo như lời Chúa muốn, mình dạy cái gì mình dạy cái đó để chuẩn bị hội thánh trở thành nàng dâu đẹp đẽ cho Chúa là được. 세상에 그동안 세상에 바람나지 않도록 바람나지 않도록 바람나게 하는 영 마귀 귀신이 함부로 따라갈수록 계속 성령 충만 기도시키면 됩니다. Và hãy liên tục giúp cho hội thánh Chúa được đầy dạy Thánh Linh và cầu nguyện để không có bị ngoại tình với thế gian, để đẩy lùi những cái tà linh khiến cho hội thánh ngoại tình. 아멘. 그래서 세상은 돈이 최고입니다. Cho nên là nhiều người xem tiền của thế gian là số 1. 천국은 예수 말씀이 최고입니다. Nhưng mà trong thiên đàng thì lời Chúa Giêsu là số 1. 돈은 육체는 부유하게 할 수 있습니다. Tiền có thể làm chúng ta giàu có về thể xác, 내 영혼은 부유하게 할 수 없습니다. nhưng không làm cho linh hồn của mình giàu có được. 예수 말씀은 성령은 내 영혼을 부유하게 하는 거예요. Chỉ có lời Chúa Giêsu và Thánh Linh của Chúa mới có thể làm cho linh hồn của chúng ta giàu có được. 하나님의 사람들은 영적 부여를 사모하는 자들입니다. Người của Đức Chúa Trời là những người phải khao khát sự giàu có thuộc linh. 그래서 초대교회는 철저하게 천국의 소망을 가질 수 있도록 예수를 제대로 하니까 돈 처음부터 사도도 앞에라고 전도한테 Nếu 주의를 mình nhìn hội thánh đầu tiên đi họ tập trung vào cái niềm hy vọng lên thiên đàng, họ dạy về Chúa Giêsu và tự động người ta đem của cải, người ta đem tiền bạc ruộng đất người ta dâng vào hội thánh. 왜 물질은 것이 마음이 있거든. Tại sao? Tại vì cái cuộc lòng con người nó nằm ở trong cái của họ có, của cải của họ. 그 물질을 육체에서 세상에 자꾸 이 마음이 세상에 있다. Và nếu như họ đem của cải tài sản của họ đặt vào trong thế gian thì lòng họ sẽ hướng về thế gian. 그럼 물질을 영혼을 위해서 자꾸 하늘에 쌓아두면은 Nhưng đó là của cải của mình đem mình tích lũy trên trời dành cho phần linh hồn. 하늘의 마음이 있거든. Thì lòng của họ sẽ hướng về trời. Của cải ở đâu thì lòng ở đó mà. 그 성경 물질 영혼이 이 마음이 있다 그러지. Cho nên là hãy để họ đem tài sản đến hội thánh để lòng họ hướng về hội thánh. 아멘. 그래서 천국의 물질을 개사하다가 향기로운 예물이 되고. Cho nên là nếu mà chúng ta tích chứa của cải trên trời ở trên thiên đàng, nó sẽ ra thành cái của lễ có mùi hương dâng lên cho Chúa. 지 육체를 위해서 세상에다 자꾸 돈을 쓰면 일만 악의 뿌리가 되고. Chứ còn nếu như mà mình cứ đem tài sản của mình chất chứa ở trong thế gian này thì nó sẽ trở thành mùi cho lửa. 돈 자체가 악이 아닙니다. Không phải nói về vấn đề là tiền bạc. 어디에 중점을 쓰느냐 거기에 따라서 선이 되고 악이 되는 거야. Mà quan trọng là cái số tiền đó của mình dùng vào cái chuyện gì thì nó mới đem đến cái sự thiện hay là ác. 그 여러분들 내가 갖고 있는 게 향기로운 예물인가 1만원의 예물인가 한번 진단해봐. Dạ, mọi người hãy chậm rãi xem, bây giờ mọi người suy nghĩ xem là tiền bạc của cải của mọi người đang dùng cho việc thiện hay là việc ác. 아까 여기서 사무실에서 우리 애들한테 물어봤어. Dạ, hồi nãy trong văn phòng kia tôi hỏi mấy các bạn là trẻ của tôi ở đây. 너가 앞으로 열심히 돈을 벌고 집도 사고 가지고 있을 텐데 나중에 주를 위해서 천국의 주님을 위해서 교회를 세우고 영혼들 전도하는데 돈이 너 집을 다 팔아야 그걸 할 수 있어. 어떻게 하래 100%. Dạ. Tôi hỏi các bạn là bây giờ các bạn còn trẻ, các bạn có thể đi làm kiếm tiền xây nhà, mua xe, tích trữ cái tài khoản cho mình.
Nhưng mà tôi hỏi các bạn là sau này nếu mà hội thánh cần cho việc truyền giáo, cho việc chứng đạo, các bạn có sẵn sàng bán những thứ đó để dâng cho hội thánh không? 100% các bạn đều 아멘. 야, 아들 아버지 엄마가 각 하고서 얘기합니다. 주님의 일어서 내 집이 평안 주님께 드려야죠. 다 전부 다 그랬어. Dạ, tất cả các bạn ở đây đều có tấm lòng như vậy. Nếu Chúa cần các bạn sẵn sàng bán nhà bán hết. 요 둘은 이미 주님께 집을 바친 사람. 야. 집을 다 바쳐. Dạ, hiện tại có 2 bạn trong số này là đã bán nhà đó. 어이구 집 바쳤는데 그뭐 길거리에서 사나? Dạ, ủa chết chà, bán nhà rồi ra đường ở hả ta? 둘다 더 큰 집에서 살고 있어. Nhưng mà không, bán cái nhà nhỏ Chúa cho cái nhà bự hơn rồi. 이거는 160평방 밑에 살고 있다. 160평방 밑에 살고 있다. 160평은 얼마죠? 평방 미터. 미터 스퀘어. 500 스퀘어. 500 square. Bây giờ bạn này đang sống cái nhà 500 mét vuông. 네, 지난번에 얘기했죠. 저는 산 속에 천막을 치고 교회를 시작했습니다. Dạ, tôi lần trước tôi kể rồi, hội thánh đầu tiên tôi bắt đầu là tôi dựng một cái lều ở trên núi. 그 사람 사는 동네하고는 거의 7km 이상 떨어져 있어요. Dạ, và cái chỗ mà tôi dựng lều đó cách cái nhà gần nhất là 7 cây số. 그래서 그때 교회를 시작하면서 내 주님께 주님, 내가 죽는 그날 동안에 절대 돈이 내한테 주인 되고 예수 한 번만 주인 되게 하옵소서. Dạ, nhưng mà khi mà tôi dựng cái lều tôi bắt đầu hội thánh là tôi nói với Chúa, Chúa ơi xin cho con từ giờ đến cuối đời của con không bao giờ để con làm chủ hội thánh mà là Chúa là chủ hội thánh. 예수 붙으면 다 붙은 거예요. Dạ, nếu mà có Chúa Giêsu là coi như có hết. 모든 만물, 돈 가지고 모든 만물은 예수 이름 앞에 복종이 되어 있습니다. Tại vì tất cả muôn loài vạn vật vũ trụ này đều phục tùng ở trước danh Giêsu. 필요하면 다 예수 한번 주의되면 필요할 때마다 다 오게 되어 있어요. Dạ, cần nếu chỉ cần trong danh Chúa Giêsu Ngài sẽ đem chúng nó đến với chúng ta. 아멘. 그래서 지금까지 우리 교회의 제도는 매달 마지막 날은 제로예야 됩니다. 제로. Dạ, cho nên là hiện tại hội thánh của chúng tôi năm nào cũng như vậy, cái ngày cuối cùng của năm mà chốt sổ tài chính của hội thánh là zero. 우리 교회는 빌딩 5층이다 교회인데 다 월세 줍니다. 임대입니다. Hội thánh của chúng tôi có một cái tòa nhà 5 tầng thì là đều dùng trong công việc hội thánh hết. 내가 사는 집 아파트 월세입니다. Và đều là phải thuê nha chứ không phải của hội thánh. Cái nhà tôi đang ở, tôi ở chung cư cũng thuê luôn. 그럼 내가 길거리에서 자는 아니단 말이야. 편하게 산단 말이야. Dạ, nhưng mà như vậy là bất an lắm ha, mỗi tháng phải chuẩn bị tiền nhà, không tôi sống bình an lắm. 조금이라도 재산이 돼서 여자 마음이 뺏기고 싶어서. Dạ, tại vì tôi biết là chỉ cần có một chút tài sản thôi là bắt đầu mình sẽ đặt cái tấm lòng của mình vào đây. 내가 주님 앞에 가는 그날까지 예수 한 번 이해는 없습니다. 예수 나의 주인이십니다. 이 고백입니다. Cho nên là tôi nói là từ giờ đến khi tôi về với Chúa là không có cho cái gì làm chủ tôi hết, chỉ có Chúa Giêsu làm chủ tôi thôi. 그럼 뭐 교회가 맨날 지금 돈도 어디 쓰느냐? Vậy thì vậy tiền hội thánh ở đâu mà cứ mỗi năm là zero như vậy? 4년 동안 아프리카에 거기는 교회를 건축해야 사람들이 옵니다. Dạ, chúng tôi đến 4 năm liền chúng tôi sai người đến châu Phi để xây dựng hội thánh ở đó. 아프리카에 8개의 교회를 건축해 줬습니다. Dạ, chúng tôi đã xây dựng được 8 cái hội thánh ở bên châu Phi. 네 지역의 교회 지금 땅을 사줬습니다. Dạ, và ở 4 khu vực khác để chúng tôi mua đất cho hội thánh ở bên đó. 한 곳에 목사 사택을 사줬습니다. Dạ, và chúng tôi có xây một cái tư thất cho một vị mục sư ở bên đó. 3군데 자동차 목사 자동차를 사줬습니다. 3 hội thánh khác thì tôi mua xe mà xe hơi á cho hội thánh sử dụng. 또 한 군데 지금 우리가 또 차를 사줘야 될 게 또 예약돼 있습니다. 야. 아프리카에. Còn một chỗ khác ở bên châu Phi chúng tôi cũng mới vừa kết ước là sẽ mua xe cho bên đó. 그거는 다 예수 이름으로 보험을 위해서 주를 위해서 하늘의 사업입니다. Dạ, tất cả những cái đó là chúng tôi đang chất chứa của cải ở trên trời cho danh của Chúa, cho việc chứng đạo. 성령의 물질을 세상에 헛되게 쓰지 않고 보험을 해서 다 그렇게 하고 있습니다. Dạ, đừng dùng tài sản của cải của mình cho những thứ hư không trên đất này mà hãy chất chứa ở trên trời. 아멘. 이 땅에 아무것도 없어 저는 항상 제가 부자로 삽니다. Dạ, dù trên đất này tôi không có cái gì đứng tên tôi hết nhưng mà tôi sống như một người đại gia. 아멘. 이번에 사회가 노는데도 목사님들 연생인데 좋은 거 드시고 고생하지 마세요. 해가지고
주고 3,000불을 받았어요. Dạ, lần này đi qua đây có 4 ngày thôi, nhưng mà mấy tín đồ ai cũng nói mục sư ơi nhớ ăn uống đầy đủ, ăn đồ ngon, rồi ở cho đàng hoàng nha mục sư, và dân cho tôi 3.000 đô, người này kia người dân đừng dân được 3.000 đô. 그럼 또 내가 그걸 또 아껴 쓰고 또 이걸 아프리카 그 지원에 있다 또 모아놨어. Nhưng mà tôi không có xài hết, tôi xài thiệt là tiết kiệm cho cái chuyến đi này thôi, còn lại tôi đem tôi làm việc cho bên châu Phi. 항상 그렇게 사는 거예요. Dạ, tôi luôn luôn sống như vậy, 부족하지 않습니다. không thiếu gì hết. 아멘. 종은 주인이 시키더라면 세상 끝날까지 함께 하겠다고 약속했죠. Dạ, bởi vì ông chủ của mình hứa với mình rồi, mình là đầy tớ mà mình làm theo ý ông chủ là ông chủ sẽ ở cùng mình tới tận thế mà. 내가 대통령 종입니까? 대통령 죽으면 내한테 도움을 줄 수 없어. 그러나 영원히 죽지 않은 우리 주님의 종이다 그 말입니다. Nếu như mà mình làm tôi tớ của ông tổng thống đi nữa mà ông tổng thống đó ông chết là cũng không ai giúp đỡ được mình, nhưng mà ông chủ của mình là đến đời đời, ngài sẽ ở cùng chúng ta đời đời. 영원히 살아있기 때문에 영원히 함께할 수 있는 Không 거예요. chỉ là ngài là đến đời đời, ngài cho chúng ta ở đời đời với ngài luôn. 그게 종의 특권입니다. Đó là đặc quyền của người tôi tớ. 할렐루야. 그 주의 종이 주님이 시킨다면요 이 땅에서 얼마나 자유하게 얼마나 멋있게 Dạ, cho nên tôi tớ của Chúa mà vâng lời Chúa đó nha, ở trên đất này mình sống đã lắm quý vị. 여러분 잘 봐봐. 껌에도 멋있잖아. Dạ, mọi người nhìn tôi đi, làn da rám nắng hơi bị ngầu. 베트남 사람보다 더 베트남 사람처럼 생겼지만 멋있잖아. Nhìn tôi không, đen còn hơn người Việt Nam là biết ngầu cỡ nào rồi. 아멘. 멋이 뭡니까? 뭐 얼굴 이쁘게 멋입니까? Dạ, nhưng mà tôi ngầu là có phải vì cái mặt này của tôi mà tôi ngầu không? 이 안에 계신 예수를 통하여 Mà thông qua Chúa Giêsu ở trong lòng của tôi 강하고 담대하고 mạnh mẽ, tôi dạn dĩ, 걱정이 없고 không có lo lắng gì hết. 자유하고 Tôi tự do, 늘 싱글벙글 어린아이처럼 순진하고 lúc nào cũng vui mừng và đơn giản lắm, 늘 행복하다고 말이에요. và luôn hạnh phúc. 그게 주의 종의 특권입니다. Đây là đặc quyền của những người làm tôi tới với Chúa Trời. 세상에 대통령 아들도 대통령 종도 또 떠나면 잘 사는데 어떻게 주의 종이 돼가지고 도시 국문하고 왜 그렇게 하냐 이 말이야. Bây giờ một người mà đi theo cái ông tổng thống trên đất này thôi là thấy sống như đại gia rồi, mình là ông chủ của mình là đến đời đời mà mình sống trên đất này mình sống thấy thảm thương quá. 앉았다가 화장실 가고 싶으면 자유롭게 가서 물도 마시고 자연스럽게 하세요. Dạ, tại vì để nói đây ha, tôi không có nghĩ nên mọi người ai muốn uống nước, ai muốn nghỉ ngơi thì mọi người tự ra ngoài ha. 피곤하다 2층 가서 한숨 주무시기도 Dù ai buồn ngủ lên lầu ngủ một giấc dậy cũng được luôn. 듣기 싫거든 집에 가도 Còn 괜찮아. không là không muốn nghe ông này nói ồn ào đi về nhà nghỉ cũng được luôn. Nhưng mà tự do nha, thoải mái muốn làm gì làm. 이게 제 스타일이에요. Đây là phong cách của tôi. Nói ai nghe nghe. 저는 억지로 하는 게 없어요. Tôi không có ép buộc ai làm gì hết. 제가 와이프한테도 마찬가지. Dạ, vợ tôi cũng vậy, tôi với vợ tôi cũng vậy. 내가 40 됐을 때 28년 전에 28년 전 내가 40살 됐을 때 Má, cô đấy. 28년 전 내가 40살 됐을 때 28 năm về trước, lúc đó tôi khoảng 40. 와이프한테 네 멋대로 살아. 네 멋대로. Tôi nói với vợ tôi là em muốn sống sao thì em sống. 절대 자유. Tự do tuyệt đối. 절대 해방. Tại vì đó giải phóng một cách hoàn toàn, tuyệt đối giải phóng. Hoàn toàn giải phóng. 마귀가 사람을 통해서 아내를 괴롭히고 남편을 괴롭히고 할 수 있어. Tôi thấy rất nhiều cặp vợ chồng ma quỷ nó sử dụng người chồng hoặc người vợ giam cầm cái đối phương lại, giam cầm người vợ, giam cầm người chồng lại. 기대주와 성령이 인도받아서 주님을 잘 도와주면 돼요. Và nó làm cho cái cặp vợ chồng đó hôn nhân không có tốt. 아멘. 뭘 쓸데없는 데다 신경 쓰고 그렇게. Nhưng mà người của Thánh Linh đâu có làm như vậy được. 그래서 그러면 교회가 뭐 어떻게 시험이 되느냐? Như vậy hội thánh thì phải được xây dựng như thế nào? 예수 주님의 교회는 주님의 신부가 나오게 되어 있고 Hội thánh của Chúa thì phải được xuất hiện, được trang điểm như là nàng dâu của Chúa. 우리 주님의 소원은 주님의 교회를 통해서 주님의 신부 만들기의 목적이고 Ao ước của Chúa là Chúa có cái mục đích là để gây dựng hội thánh của Chúa trở thành nàng dâu đẹp đẽ của Ngài.
신부되는 양식은 은혜와 진리다. Và thức ăn lương thực cho nàng dâu của Ngài là ân điển và chân lý. 그 교회는 은혜와 진리가 기초가 되고 Và hội thánh nếu có ân điển và chân lý làm nền tảng, làm cơ sở, 은혜와 진리가 기둥이 되고 và chân lý và ân điển cũng trở thành cái trụ cột. 은혜와 진리가 상식이 되어서 보편적으로 통하는 Ân điển và chân lý trở thành thường thức, trở thành cái điều thông dụng trong hội thánh. 아멘. 계속 은혜와 진리에서 가르치고 계속 진리로 자유함과 은수가 따라하고 그 다음 진리의 계명의 수리에서 예수 증거하고 전부 다 행하는 거 Hãy 행하는 liên tục nói về ân điển và chân lý trong 그게 hội thánh. 진리의 교회란 말이야. Hãy cho hội thánh được tự do khỏi quyền lực của Satan ma quỷ bằng ân điển và chân lý để họ có đi ra và nói về danh Giêsu. 할렐루야. 아멘. 그 예수만이 빛입니다. Và chỉ có Chúa Giêsu là sự sáng. 어둠은 빛 앞에만 사라지는 거죠. Mà sự tối tăm trước sự sáng nó sẽ phải lùi đi. 아무리 유명한 말, 듣기 좋은 말, 고상한 말 아무래도 어둠은 꼼짝하지 않습니다. Và dù cho có là cái lời hay ý đẹp bao nhiêu đi nữa mà nó là sự tối tăm thì nó sẽ không đứng được trước sự sáng của Chúa. 어둠은 빛만 두려워합니다. Và sự tối tăm nó chỉ sợ một thứ thôi, đó là sự tối tăm sợ sự sáng. 어둠은 사망입니다. Mà sự tối tăm là sự chết. 사망은 생명만 두려워합니다. Và sự chết thì chỉ sợ sự sống mà thôi. 그래서 성경은 빛 앞에 어둠이 떠나가고 Cho nên là Kinh Thánh mới nói là ở trước mặt sự sáng, sự tối tăm sẽ lui đi. 생명만이 사망을 삼키다 그렇게 Và 말씀합니다. sự sống sẽ ăn nuốt sự chết. 그러면 교회는 어떤 소문이 나야 되나요? 정상적인 교회는 어떤 소문이 나야 되나요? Vậy thì một hội thánh đúng đắn, một hội thánh bình thường á, phải có được cái lời gọi là cái lời làm chứng, cái lời đồn như thế nào về hội thánh. 어떤 소문 나야 되겠어? Và người ta sẽ phải nói gì về hội thánh, người ta đồn nhau về cái gì về hội thánh ạ? 내 차들 보지 봐봐. 성령님 빨리 알려주세요. 주님이 성경에 기록한 말씀 빨리 기록해 이래야지. 내가 뻗치던다고 나와라. Mọi người tròn mắt nhìn tôi làm gì, nhắm mắt lại nói Thánh Linh ơi nhắc cho con nhớ đi phần nào trong lời Chúa nói về chuyện này. Nhanh lên nhắc con nhớ đi chứ nhìn tôi làm gì. 성령 기록된 말씀이 빨리 생각나게 도와주게. Dạ, Thánh Linh ơi xin Chúa nhanh chóng nhắc con nhớ cái điều mà trong Kinh Thánh đi. 마가복음 1장 21절에서 28절에 보면은 Dạ, Mát đoạn 1 câu 21 đến câu 23. 예수께서 회당에서 말씀을 전했습니다. Lúc đó Chúa Giêsu ngài đang rao giảng lời Chúa trong nhà hội. 오, 지금 율법과 선지자 시대 때 단 한 번도 나타나지 않는 현상이 귀신. Một cái hiện tượng chưa bao giờ xảy ra trong thời kỳ cựu ước, trong thời kỳ luật pháp và những nhà tiên tri, đó là khi Chúa đang giảng thì tài linh nó xuất hiện. 와, 권세는 새로운 교훈으로다. 권세가 있는 새로운 교훈. Và họ nói là gì, cái sự dạy dỗ của ngài, cái giáo lý của ngài là rất là tươi mới và có quyền năng. 온 갈릴리에 예수 소문이 난지. Và cả xứ Galilee đồn nhau về danh Giêsu. 아멘. 교회는 예수 소문이 나야 됩니다. Hội thánh chúng ta phải được người ta đồn ra về Giêsu. 교회의 주인은 교회의 머리는 예수이기 때문에 Bởi vì chủ của hội thánh, đầu của hội thánh là Chúa Giêsu, 예수 소문이 나야 됩니다. thì phải đồn ra tiếng đồn về Giêsu. 예수 이름으로 예수 이름을 영접하니까 구원을 받고 Dạ, vì chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu, danh Giêsu nên chúng ta được cứu. 예수 이름으로 회개하니까 죄가 사해지고 Dạ, ăn năn trong danh Giêsu nên chúng ta được tha tội. 예수 이름으로 간절하니까 성령을 받고 Làm chứng ở trong danh Giêsu nên chúng ta nhận lãnh Thánh Linh. 예수로 오니까 더러운 귀신들이 떠나가고 Ra lệnh trong danh Giêsu nên tài linh ác linh phải lui đi. 전부 교회에 예수 이름으로 이루어진 일이 나타난다. Và tất cả mọi việc xảy ra trong hội thánh phải là xảy ra thông qua danh Giêsu. 그래서 교회는 교회가 뭐냐? 예수 소문 내는 곳입니다. Dạ, cho nên hội thánh là gì? Hội thánh là cái nơi mà người ta phải đồn ra về danh Giêsu. 오늘 한국 교회나 전 세계만 예수 소문 내는 교회가 적어요. Và ngày hôm nay hội thánh Hàn Quốc có rất ít những hội thánh còn có thể đồn ra về danh Giêsu. 야, 우리 교회 잘 지어놨어요. Còn bây giờ người ta đồn gì? Ô, hội thánh tôi nay xây được 8 tầng rồi. 우리 교회 카페 너무 멋있어요. Hội thánh tôi có cái quán cà phê đẹp lắm. 우리 목사님
영화 배우 박준도 잘생겼어요. Dạ, mục sư của tôi đẹp trai như diễn viên Hàn Quốc. 우리 사모님 미스 베트남처럼 이렇게 이뻐요. Bà mục sư của tôi là đẹp như là Hoa hậu Việt Nam. 우리 목사님 지식이 굉장히 풍성해요. Mục sư của tôi, ông là tiến sĩ, ông giỏi dữ lắm. 우리 목사님 박사님이세요. Dạ, mục sư của tôi là nhiều kiến thức lắm. 우리 목사님 교수님이세요. Mục sư của tôi, ông là giáo sư trường đại học đó. 우리 목사님 너무 유머가 있어요. Mục sư của tôi nổi tiếng lắm. 설교시간 늘 깎아 우리 전부 다 웃어요. Mỗi lần ông giảng, tôi ngồi dưới tôi ôm bụng tôi cười quá chừng luôn, giảng hay lắm. 있다고 소문내고 됐다고 지금 있다고 이런 Hội thánh bây 소문. giờ người ta đồn nhau cái thứ này đó. 그게 예수 소문이야 마귀 소문이야. Nhưng mà đó là lời đồn về Giêsu hay lời đồn về ma quỷ đây? 육체들서는 망각했습니다. Dạ, đã nói là những thứ liên quan đến xác thịt này là sẽ hư mất. 백날 눈에 뵈는 자랑해도 건물도 사라지고 육체가 사라지고 전부 다 없어질 겁니다. Dạ, nếu chúng ta khoe khoang về những thứ trên đời này, danh tiếng, tiền bạc, những thứ tri thức trên đời này rồi nó đều sẽ qua đi. 우리 목사님은 성령 충만한 목사님이시다. Dạ, mà hãy khoe rằng mục sư của tôi là người đầy dạy thánh linh. 우리 저 목사님 믿고 예수 신부되도록 우리 양육받고 있다. Tôi tin với cái người mục sư đó là tôi đang được nuôi dưỡng để trở thành nàng dâu của Đấng Christ. 은혜와 진리만 가르쳐 주시는 분이에요. Dạ, và ông mục sư của tôi là ông chỉ nói về ân điển và chân lý thôi. 말씀 듣고 아멘 아멘으로 끝내지 않냐고 Dạ, và ông nói với tôi là nghe lời Chúa không có amen amen rồi thôi được. 고백으로 끝내지 않냐고 Không thể nào chỉ xưng nhận bằng môi miệng được. 행해야 진리가 되는 행해야 진리가 되는 이 말씀을 이루기 위해서 끝없이 교회가 성령 충만해서 기도회가 있고 기도하고 Mà hội thánh của chúng tôi vẫn tiếp tục cầu nguyện với Thánh Linh Chúa đầy dẫy để rồi chúng tôi có thể amen rồi chúng tôi còn phải thực hành theo cái lời đó để trở thành lời chân lý thôi. 성령 충만해서 온 성만 나와서 예수를 증거하고 Dạ, và khi mà đầy dẫy Thánh Linh rồi tự động tất cả các tín đồ đều đi ra và nói về Chúa Giêsu. 온 성도가 제마다 기도하고 Tất cả các tín đồ mỗi ngày đều dậy sớm cầu nguyện, 가운데 영적 전쟁하고 đều giảng dĩ trong trận chiến thuộc linh. 온 성도가 마음이 세상에 뺏기지 않기 위해서 누리베는 물질을 전부 하늘에 쌓아두고 Tất cả các tín đồ đều tập trung chất chứa của cải của mình ở trên trời để không để cho thế gian nó cướp lấy tấm lòng của mình. 우리 교회는 예수 소문내는 교회다. Hội thánh của tôi là hội thánh đồn ra về danh Giêsu. 그게 주님의 교회입니다. Đó mới là hội thánh của Chúa. 그래서 목사의 사명은 Cho nên sứ mạng của người mục sư 목숨 걸고 주님이 인정하는 주님의 교회 만드는 거예요. là dùng cả cái mạng sống của mình để xây dựng nên một hội thánh mà danh Giêsu được đồn ra từ đó. 어느새 주님이 이건 내 교회 아니야. 왜 이렇게 사람 냄새가 나? Dạ. 마귀 귀신 냄새가 나? 그러면 안 되는 거야. Chứ lỡ nhưng mà Chúa nhìn vào hội thánh của mình, Chúa nói ủa sao nghe kêu hội thánh mà sao không phải hội thánh của ta? Sao nghe có mùi con người với mùi ma quỷ không vậy ta? 왜 내 신부로 양육을 했는데 전부 다 바람났어. 다 바람났어. Tại sao nàng dâu của ta lại không được dạy dỗ mà nó đi nó ngoại tình nó lặn luôn tùm lum hết vậy? 다 세상 바람났네. Tại tất cả đều là ngoại tình với thế gian. 그래서 성경의 심판 때에 Và Kinh Thánh nói rằng trong ngày phán xét cuối cùng, 선생 된 자가 먼저 심판하냐, 지도자가 먼저 심판. và Chúa sẽ phán xét những người là làm thầy á, những người mà làm lãnh đạo trước. 교회 지도자 목사는 Mục sư cái người lãnh đạo của hội thánh 주님이 시킨 대로 하면은 khi mà làm theo điều Chúa muốn 우리 하늘에서 영광주에 가고 thì sẽ nhận được mã triều thiên vinh hiển nhất ở trên thiên đàng. 주님이 시킨 대로 안 하면은 Còn nếu không làm theo điều Chúa bảo 처참하게 가장 먼저 심판받는 thì sẽ chịu phán xét trước hết, chịu đổ xạ trước hết. 선생된 자가 강하게 심판. Cho nên là những ai làm thầy, những ai mà đứng lên dạy dỗ đó sẽ chịu phán xét trước. 대단하십니까? Mình có hiểu được không ạ? 주님 시킨 대로 가르치고 주님 시킨 대로 목회하세요. Dạ, cho nên từ nay hãy dạy dỗ, hãy trang bày theo cái điều mà Chúa bảo mình nha. 제가 월세 사니까요. 지금까지 집 사주를 간 사람이 그렇게 많았습니다. Dạ, tôi 도망 부자들이. hồi nãy tôi nói là tôi vẫn ở nhà thuê đó, mọi người mấy chục năm rồi vẫn ở nhà thuê thì có nhiều người họ giàu, họ có tiền, họ tới họ kêu mục sư hay em mua cho mục sư cái nhà nha, nhiều người lắm. 지금 필요 Tôi nói thôi không cần,
나는 비임선으로 왔으니 비임선 들고 주님만 붙들고 천당 갈란다. Dạ, tôi nói là tôi được sinh ra đời này tay trắng thì tôi cũng muốn đem cái bàn tay trắng này về với Chúa thôi. 그러나 이 땅에서 가진 것보다 더 편한 집에서 이 땅에 살 때 편하게 주님 살거든요. Cho nên tôi nói với họ là mấy ông có nhiều nhà lắm đúng không? Mà tôi đảm bảo tôi sống bình an hơn mấy ông á. 이 땅에서 늘 가진 것보다 더 걱정 없이 먹고 싶고 먹고 쓰고 싶고 살다 가게 하신다고. Tại tôi không có cái gì hết nên tôi không cần lo lắng gì hết. Muốn ăn muốn ngủ à. 이 영적 사역을 제대로 하면 나머지 내가 더 해줄게 약속했거든. Dạ, nhưng mà tôi chỉ làm tốt cái công tác về thuộc linh là được. 할렐루야. 그래서 최고 자유하고 기뻐야 될 자가 목사입니다. Cho nên là người mục sư phải là người tự do nhất và hạnh phúc nhất. 목사가 앞에 설교해서 네 예수를 잘 믿습니다. 아니요 잘 믿기 싫습니다. 왜? 이처럼 택하고 싶어서 그거 하면 되잖아. Dạ, chứ còn người mục sư đứng lên nói là anh chị em hãy tin Chúa Giêsu nha. Cái họ nói thôi không tin đâu. Hỏi sao vậy? Tôi sợ tôi tin Chúa Giêsu rồi tôi giống như ông. Chết rồi. 너는 천당을 설교하는데 네 인사는 지옥 갈 사람하고 똑같아. 네 닮은 가 싶어서 나는 예수 못 믿겠다. Dạ, lỡ như người ta đứng trước mặt mình ta nói thôi ông mục sư ông đừng nói nữa, tôi sợ tôi tin là tôi giống ông, tôi đi địa ngục quá à. 아멘. 그래서 목회는 보여주는 것입니다. Cho nên hội thánh là phải cho người ta thấy. 목회. 그래서 주님 오실 때 말해서 내가 올 때는 신앙 고백을 듣겠느냐 그렇게 말하지 않았습니다. Dạ, khi mà Chúa trở lại mình đứng hầu trước mặt Chúa đó, Chúa không có kêu mình là đọc ta nghe bài tiên xưng đức tin coi đâu, không có. 내가 올 때 믿음을 보겠느냐. Nhưng mà Chúa nói là gì? Khi ta trở lại ta còn thấy đức tin ở trên đất không? 믿음은 보는 겁니다. Cho nên đức tin là phải thấy, phải nhìn. 우리가 보여줘야 됩니다. Chúng ta phải cho người ta thấy cái đức tin của mình. 목사가 기도 제일 많이 해야 그 다음 그 지도서 그걸 보고 배우고 보여주는 거지. 지나면서 기도를 해야 됩니다. 수입으로 기도해야 됩니다. Người mục sư phải là người cầu nguyện nhiều nhất và cho cái tín đồ mình thấy cái hình ảnh mình cầu nguyện để họ bắt chước từ từ họ bắt chước theo, chứ không phải kêu cầu nguyện đi nha ngày tụng 3 lần. 그 밑에서 아멘 합니다. Nhưng mà như vậy là họ chỉ có amen không làm. 니는 Anh em cái chỉ vậy nè. 니는 하다고. Dạ anh em đi anh em làm đi, anh em làm thế này làm cái kia đi. 그래서 내 아내한테 늘 얘기합니다. Cho nên là lần trước tôi nói rồi. 당신이 교회에서 기도 제일 많이 해야 돼. Dạ, anh chị em phải là những người lãnh đạo phải không? Những người phải cầu nguyện nhiều nhất trong hội thánh mình. 그래 부목사 둘이가 그걸 보고 배우고. Và hai cái người phụ tá cho mình nếu có họ sẽ nhìn, họ sẽ học theo. 그 밑에 전도사들이 보고 Sau bắt 배우고. đầu những người thầy truyền đạo ở dưới nếu có họ sẽ học theo. 그다음 교회 리더들이 그걸 보고 배우고. Các nhân sự hội thánh họ sẽ bắt đầu học theo. 성도들이 그걸 보고 배우고. Và cuối cùng là các tín đồ cũng sẽ học theo. 그게 교회입니다. Dạ, hội thánh phải là hội thánh như vậy. 그래서 내가 이렇게 볼 때는 우리 교회에서 우리 목사님 기도를 제일 많이 하는 것 같아요. Ở trong hội thánh của tôi cũng như vậy, tôi thấy vợ tôi á, mục sư bản diện hiện tại là người cầu nguyện nhiều nhất. 교회도 제일 먼저 출근해가지고 Đến hội thánh có chương trình gì là vợ tôi cũng đến đầu tiên nhất quỳ gối xuống cầu nguyện. 집에서는 막 계속 말씀 하는 Dạ, 말씀. ở nhà là mở lời Chúa lên nghe liên tục. 그 목사님이 설교했는 거 그걸 다시 한 번도 안 봤다고 반복 듣습니다. Dạ, 설교. vợ tôi mà giảng một bài giảng rồi á là cô sẽ quay lại về nhà của nghe lại, nghe đi nghe lại. 다음 주에 어떻게 주님 말씀 더 잘 증가할지 이걸 고민했습니다. Và bắt đầu là nghe để suy ngẫm xem là lần sau tuần tới mình sẽ giảng gì cho hội thánh. 어느 부분을 내가 고쳐야 되지 이걸. Có phần nào mình cần phải chỉnh sửa không ta? 지도자에게 굉장히 중요합니다. Thì cái điều này rất quan trọng đối với những người lãnh đạo. 그다음 물질도 헌금도 믿음으로 정성스럽게. Và vợ tôi người mục sư trong hội thánh của tôi á là cái người mà trung tín rất là tuyệt vời trong cái phần dân hiến và phần 10. 저희 물질에서 내가 물질 관련해서 성경을 계속 지난번에 공부를 했습니다. Dạ, và lần trước ở hội thánh của chúng tôi thì tôi có lấy những phần kinh thánh ra để nói về vấn đề dân hiến, dân của cải. 내가 아프리카 가서 목사들 모아놓고 교육을 했는데 Có một lần tôi cũng huấn luyện như thế này ở bên châu Phi, những người hầu việc Chúa. 한 100여 명 있는데 Khoảng 100 mấy chục người. 11자는 목사가 한 4명 정도 되고 11자는 목사가 4명 정도 되고 Và tôi hỏi là ở đây ai là trung tín rồi 1/10 có được 4 ông giơ tay. 그다음 앞에서 이제 Ý là bên đó 100 mấy chục người mà có 4 người giơ tay thôi. 헌금하는 시간에 헌금한 걸 봤습니다.
Và tôi khi mà tới cái giờ dân hiến của họ á, tôi ngồi tôi nhìn. 여러분 성경에 예수님이 딱 한번 한번 본 장면이 있습니다. Và có một cái ở trong cái thánh có một chỗ mà Chúa Giêsu ngài ngồi ngài nhìn từ người ta dân hiến. 기도하는 거 본 적 없습니다. 그들이 기도하는 모습 본 적이 없습니다. Chúa không có nhìn cái cảnh mà người ta cầu nguyện. 말씀 잘 듣는가 본 적 Chúa cũng không 없습니다. có ngồi nhìn coi người ta có đọc kinh thánh không. 헌금 시간에 Nhưng mà Chúa ngồi Chúa nhìn cái gì? Người ta dân hiến. 헌금하고 앞에 서가지고 Chúa đứng Chúa ngồi Chúa cái rương cái Chúa ngồi Chúa nhìn. Chúa ngồi Chúa nhìn thẳng vô cái rương. 여기 있을까? Tại sao Chúa lại nhìn như vậy? 내가 주인이가 물질이 주인이다. Chúa nhìn coi ai là người xem Chúa là chủ, ai là người xem cái đồng tiền này là chủ. 네가 아무리 쫙 할지도 마음이 되느냐, 마음이 내한테 있느냐, 세상에 있느냐. Chúa xem là cái miệng mình thì nói Chúa ơi, chứ mà lòng mình á xem Chúa là chủ hay cái đồng tiền này là chủ. 바리새인들을 외식한 자라 그랬습니다. Chúa nói rằng những người Pharisee là những kẻ giả hình. 가장 하나님의 말씀 그리고 법을 잡고 하나님을 잘 섬기는 것 같았단 말이야. Họ làm như là họ giữ luật pháp, họ giữ lời Chúa, họ làm nó vẻ kính cẩn khiêm nhường. 근데 그들의 마음은 세상에 있단 말이야. Nhưng mà lòng của họ không có nằm trong Chúa, lòng của họ nằm ở thế gian. 그래서 누가복음 16장 14절에 Cho nên trong Luca đoạn 16 câu 14, 바리새인은 돈을 좋아하는 자라. Chúa nói là những người Pharisee là những kẻ yêu tiền bạc. 자, 내가 나를 생각해도 내가 목사하고 앞으로 교회에 일어서 내가 나서 돈을 너무 좋아해. 자, 솔직하게 손 들어봐요. 내가 목사인데 교회 지도자인데 내가 내 자신을 봐도 진짜 돈을 너무 좋아해. 그래서 손 들어봐. Dạ, cho tôi hỏi bây giờ mọi người xem xét lại lòng mình, có ai cảm thấy ồ mình là mục sư chứ mà mình thấy mình vẫn còn yêu tiền, giơ tay lên giúp tôi nữa ạ. Chúa an phước. 돈을 좋아하는 자, 돈을 좋아하는데 주님께 드리기 위해서 좋아하는 괜찮아. Nếu như mà mình yêu tiền, mà mình yêu để mình có tiền mình dâng cho Chúa là ok nha. 자기를 위해서 밖에서 육체에서 쓰기 위해서 좋은 사람 손들어. Nhưng mà nếu mà yêu mà muốn sử dụng cho cái chuyện này chuyện kia mà thế gian cái giơ tay lên. 오늘 내가 안수하거든. 안수식 하게. Dạ tại vì nếu mà ai giơ tay là tôi đặt tay cầu nguyện cho liền. 예수 이름으로 오늘부터 바리새인들아 하노라. Chúc phước cho anh từ hôm nay trở thành người Pharisee. 그래서 외식한 자라 말이야. Dạ cho nên Chúa gọi những người Pharisee là kẻ giả hình. 육체 다르고 마음 다르다 이게. Tức có nghĩa là bề ngoài họ thể hiện khác mà trong lòng họ khác. 그래서 내가 너무 아프게 충격을 받았어. Cho nên cái lần đó ở bên châu Phi á, là tôi bị sốc luôn. 그래서 교회가 너무 어렵습니다. 뭐 천국이. Và cái mỗi lần mà qua bên đó là cái hội thánh khó khăn lắm, chúng tôi không có tiền, không có gì hết. 당신이 어렵게 한 거야. Dạ, tôi mới nói là dạ, tại mấy ông á, 당신이 예수야. mấy ông làm Giêsu hết rồi. 지가 11절 안 하니까 성도에 11절 설교를 뭐 Tại 하면 vì mục sư mà không nộp phần 10 cho nên tín đồ mà nó có nộp. 지가 주 이름을 지다니까 헌금 얘기를 뭐 합니까? Tại vì mấy ông xem mấy ông là Giêsu và mấy ông chỉ bảo tín đồ là nộp tiền cho mấy ông thôi. 전부 마음을 세상에다 두게 된다. Tất cả đều là những người đặt tấm lòng ở trên thế gian hết. 주님의 법은 심은 대로 거두게 하는 게 하나님의 법입니다. Nhưng mà nguyên tắc của Chúa là gì? Luật của Chúa là gì? Gieo gì gặt nấy. 심고 거두는 법칙입니다. Dạ, mình gieo như thế nào thì mình sẽ gặt lại y như vậy. 영혼을 주님 앞에 씌우면 주님께서 30, 60, 100배 그대로 넘치게 줍니다. Nếu như mà mình gieo vào trong cái phần thuộc linh ở trên trời, Chúa sẽ cho mình gặt lại 30, 60, 100. 근데 주님 앞에 전부 세상의 지혜를 위해서 다 돈을 쓰니까 Nhưng nếu mà mình xài tiền cho tất cả mọi thứ liên quan đến thế gian này 주님께서 줄게 없는 거야. thì đâu có cái gì để mà mình dâng cho Chúa nữa. 그래서 어려워지는 겁니다. Cho nên là mình cứ khó khăn hoài là vậy. 그래서 예수님이 딱 보니까 부자가 헌금을 많이 하는데 그거는 어마어마하게 많은 가운데서 탁 하는 것이고 과부가 동전을 다 이게 한 달 월급이야. Nhưng mà cho nên Chúa thấy là gì? Những người giàu đem đến cả túi tiền như hai đổ mà trong cái rương đó, nhưng mà nó chỉ là một phần rất nhỏ trong tài sản của mấy ổng thôi. Còn người nào mà quá dâng 2 đồng xu đó là tiền lương 1 tháng của bà. 주님이 뭐라고 했습니까?
Chúa nói gì ạ? 야 이년아 니도 먹고 살아야지 다 바쳤는데 아는 굶길래 Dạ. 반대로 네가 해 이렇게 했습니까? Có phải là Chúa nói với bà là gì? Bà già ấy, bà có 2 đồng, bà cho hết 2 đồng rồi bà lấy thì bà ăn với 1 đồng thôi, chứ để dành 1 đồng để ăn cơm chứ. Có phải Chúa nói vậy không ạ? 이 여자가 헌금을 제일 많이 했다. Không, Chúa chỉ nói là gì? Người đàn bà này đã dâng nhiều nhất. 돈 액수는 부자가 많이 냈지만 이거는 많이 가진 것 중에 일부고 이거는 생활비의 전부를 받습니다. Vì cái số người giàu, nếu mà nói về số tiền thì cái người giàu dâng nhiều hơn, nhiều nhất. Nhưng mà đó chỉ là một phần trong tài sản của ông thôi. Còn cái người đàn bà này dâng toàn bộ tài sản của bà. 그래서 성경에 보면 모세가 정해준 예물이라는 말이 있습니다. Cho nên là 모세가 정해준 예물 하나님 드린 것이지. ở trong Kinh Thánh nó có một cái phần của lễ mà người ta phải dâng theo luật của Môi-se. 그래서 성경은 어떠냐면 비둘기를 잡아서 성경에 가져갑니다. Và có nhiều khi người ta sẽ đem con bồ câu. 그건 하루 일당입니다. 하루 일당, 하루 번. Thì cái đó là một ngày sẽ dâng một lần. 어떤 거는 염소를 잡아가지고 Có người thì họ sẽ dâng con dê. 그거는 한 달을 올려요. Con dê là đáng với lại cái phần dâng của một tháng. 어떤 소를 잡아가지고 Còn có người thì họ dâng được con bò. 그 1년간 일하는 가치. Con bò là dâng cho cả 1 năm. 즉 이게 예물이. 자, 그러면 여러분들 이제 주일마다 헌금을 합니다. Vậy thì mỗi chủ nhật chúng ta đi nhóm, chúng ta nộp dâng hiến. 우리 집사람은 200불을 합니다. 매주 주일헌금을. Vợ của tôi là bà mục sư hội thánh dâng mỗi tuần như vậy. 일주일. 매주일 매주일, 매주일 200불. Mỗi chủ nhật bà sẽ dâng 200 đô là tiền dâng là chủ nhật á. 저는 100불을 합니다. Tôi dâng 100 đô. 왜 그렇게 하느냐? Tại sao lại làm như vậy? 자, 주일헌금은 예수께서 살찌고 피 흘려서 내게 생명 주셨습니다. 나는 구원을 받았습니다. 나를 구원시키는 분은 주님이십니다. 이 신앙 고백으로 죽을 때까지 은혜를 잊지 않기 위해서 죽을 때 예배드린다. 이걸 드리려고. Tại vì khi mà chúng tôi dâng hiến như vậy là chúng tôi dâng hiến với ý nghĩa gì? Chủ nhật là cái ngày kỷ niệm cái việc Chúa Giêsu Ngài đã tan nát thân thể ra, Ngài đổ huyết ra để đem sự cứu chuộc đến cho tôi. Và từ bây giờ đến cuối đời không bao giờ tôi quên cái ân điển này của Chúa. Cho nên chúng tôi cầm cái vị thư chúng tôi dâng hiến vào hội thánh. 그래서 매주마다 친구 목사를 오고 선비를 찾아옵니다. Cho nên là mỗi tuần sẽ có ví dụ như những người khách mục sư đến hội thánh. 식사 대접을 합니다. Chúng tôi sẽ mời họ ăn trưa sau khi nhóm xong. 그러나 내가 죽는 날까지 매주마다 문지를 썼지만 예수께서 살찌고서 신이시길 이것이 가장 귀합니다. 여기에 그 등에 쓴 문자 더 써야 된다. Cho nên là tôi luôn luôn quyết tâm một cái điều đó là dù chủ nhật mình sẽ phải tiếp đãi khách, mình phải đãi họ ăn trưa, phải tốn tiền, nhưng mà cái phần tiền mà tôi dâng để cảm tạ cái sự cứu chuộc của Chúa Giêsu là ưu tiên số 1. Không bao giờ tôi lấy bớt cái tiền đó ra cả, bớt tiền ăn chứ không bớt tiền dâng. 그래서 귀한 손님 오면 호텔에서 식사를 대접하는데 100불 조금 더 주면 됩니다. Và có những cái tuần đó khách đến là những khách quý á, mình phải đãi họ nhiều hơn. 그래서 그보다 더 귀한 게 나는 죽는 그날까지 매주마다 예수께서 살찌고 피를 대시니 이것이 내게는 가장 귀합니다. 이걸 잊지 않기 위해서 그 순서를 채우다. Tôi sẽ nhắm cái tiền ăn cái tuần đó là nhiều hay ít. Ví dụ tôi sẽ luôn dâng cái phần tiền cho Chúa đó nhiều hơn cái phần tiền tôi dùng để đãi khách. Lúc nào cũng như vậy để nhắc mình nhớ là gì? Ân điển cứu chuộc của Chúa mới là quý nhất, quý hơn cái người khách đó của mình. 나는 가장 귀한 손님이 내게 찾아와도 6, 70불 요 수에서 대접을 합니다. 사람한테. Nếu mà cho dù là cái người khách quý nhất đến nhà tôi đi nữa đó, thì tôi nghĩ là số tiền mà tôi đãi họ đâu khoảng tầm 60 đến 70 đô. 그러나 주님께는 100불. Thì những lúc đó tôi luôn sẽ dâng cho Chúa 100 đô. Chúa phải hơn người khách mới được. 나는 죽는 까지 매주마다 내한테 가장 큰 은혜는 예수께서 살찌고 피해서 내게 힘을 주셨습니다. 이걸 죽을 때까지 매주마다 그 은혜를 기억합니다. Tôi làm như vậy là để mỗi tuần từ bây giờ đến khi tôi chết, tôi phải luôn nhớ rằng ân điển cứu chuộc của Chúa Giêsu là quý hơn bất cứ một người khác nào. 그래서 주일 헌금은 내게 생명 주신 것을 기억해서 드리는 속전, 생명의 속전이라고 합니다. 생명의 속전을
Mọi người biết là trong quy định luật pháp Môi-se có một cái phí gọi là cái phí chuộc mạng, cái tiền chuộc mạng đó. Thì đối với tôi, cái phần tiền mà tôi dâng vào Chúa Nhật là phần tiền chuộc mạng. Chúa đã cứu chuộc mạng sống của tôi và tôi dâng để tôi nhớ điều đó. 한 주간 동안 지 좋아하는 거 콩커피도 사 먹고 월남스도 사 먹고 좋은 건 다 먹고 주일에 흠할 때는 아이고 흠만 가왔네 이치다고 그래 마치가 왜 50만 돈이야? 아이고 10만 원 어떻게 잘하세요? 있다고 그거 할인 받으시겠어? Dạ, tôi biết có nhiều người như thế này. Suốt một tuần thèm ăn phở là ăn phở, thèm ăn nhà hàng là ăn nhà hàng, thèm ăn cơm tấm là ăn cơm tấm, thèm mua đồ là mua đồ, mua cho đã. Đến cuối tuần chủ nhật cái mò chết cha hết tiền nhân hiến, không đem tiền nhân hiến rồi. Xong cái móc ra bóp ra, ủa thôi tờ 500 nhét vô, móc ra thôi tờ 200 nhét vô, tiền thì nào có tờ 20 mới dân. Em mới nói là sao ông rằng người Việt Nam mới vậy. 그래서 우리 어머님은 저한테 어릴 때 가르쳐 주기를 1월 1일 되면 딸을 불러서 깨끗한 돈 은행에서 52주간 할 헌금을 성내자가 꽂아라. 나 늘 그걸 봤어. Dạ. Có một điều mà mẹ tôi á là hay không, vợ tôi dạy con gái của tôi, đó là vợ tôi đem đổi tiền vào ngân hàng á để lấy cái tờ tiền đẹp nhất, xong rồi á một năm mình có 52 tuần đúng không, vợ tôi sẽ trích ra 52 cái phần tiền dân, hồi con gái nữa còn nhỏ đó sẽ kẹp hết cho kinh thánh 52 cái tờ tiền để dân hiến trong 52 tuần. 인간이 마시는 이 물도 물값이 정해져 있습니다. Dạ, đối với con người mình á, một chai nước thôi cũng phải tính tiền. 주님께 드리는 건 10불 했다, 20불 했다, 지 마음대로. Nhưng mà mình dâng cho Chúa mà mình làm đi, như mình đi mua chai nước gì đó tính coi là 10.000, 20.000 hay 50.000. 시작하는 첫 주님께 그래도 52주 정확하게 믿음을 들 수 있는 준비를 같이 하고 이렇게 Thì tôi nhìn thấy vợ tôi làm một cách cho con gái tôi nó chuẩn bị hết 52 tuần trong cái năm đó, nó sẽ dâng cho Chúa như thế nào, chuẩn bị cầu nguyện và hứa nguyện là sẽ dâng từng tuần cho Chúa. 아멘. 지금 여기 우리 애들이 여기 좀 얘들은 아주 돈이 뭐 집사 돈이 많아도 주를 위해서 쓰다만 100%다 주님 다 내놓습니다. Dạ, tôi biết là những cái bạn thanh niên này ở hội thánh của tôi là không cần biết tháng đó các bạn đi làm bao nhiêu tiền, không cần biết cứ chủ nhật là 100 đô cho Chúa, mỗi chủ nhật là 100 đô dâng cho Chúa. 왜? 제 속에 예수 한 분이 주인이. Tại vì sao? Vì ở trong các bạn Giêsu là quý hơn hết. 이들은 절대 있다 해서 망하지 않습니다. Dạ, và tôi tin rằng những bạn trẻ vẫn còn giữ được điều này, các bạn sẽ không bao giờ bị hư mất. 하나님과 저분을 절대 기만했을 수 없습니다. Dạ, Chúa không có trông đợi đến của cải của mình, nhưng mà Chúa trông đợi đến sự vâng phục của mình. 그래서 종들은 주인이 시키는 해야 됩니다. Cho nên tôi tớ là phải làm theo lệnh của chủ. 아이고 저 물질이 해야만 저 교회에서 나가면 어떡하지? 그 지가 걱정하고 있다. 지가 걱정하고 있습니다. Dạ, khi mà mình tiếc với Chúa về mặt của cải đó, tự mình sẽ phải lo lắng về vấn đề mình ăn cái gì, mình uống cái gì. 하나님이 오게 하자면 아무도 교회에 올 수 없습니다. Nhưng mà nếu như mà Chúa không cho phép á, không ai có thể đến hội thánh được. 나가는 사람은 그와 성결식 때가 몇 시간도 나가게 돼 있어요. Dạ, có nhiều người họ sẽ rời bỏ hội thánh, cái chuyện đó không phải chuyện của quý vị, cái đó là họ đang ở trong quá trình thử thách với Chúa, họ có thể đi. 그러나 주님의 말씀대로 가르쳐서 남아 있으면 그 사람은 제자가 되는 겁니다. Nhưng nếu như quý vị giảng đúng lời của Chúa và người ta vẫn còn ngồi lại ở đây á, những người đó là môn đồ thật của Chúa. 우리 교회도 끊으신 말씀 나갔습니다. Còn nhiều người họ đi kệ đó, cứ để họ đi. 단 한 번도 아이고 나가지 마십시오. 기분 적이 없습니다. Đừng bao giờ năn nỉ là ôi ở lại đi, đừng có đi, đừng bao giờ năn nỉ. 네 믿음대로 될지어다. Dạ, bởi vì mọi thứ sẽ được thực hiện theo đức tin của họ. 부자 청년이 예수께 다가왔습니다. Người cha trẻ giàu có đến tìm Chúa Giêsu. 나는 계명을 다 지켰습니다. Dạ, ông khẳng định tôi là giữ hết mọi điều răn rồi. 그래서 예수님께 칭찬받아놨고, 아이고 젊은 청년이 네가 그렇게 신앙생활 잘하냐? 아이고 이걸 기대하고 갔거든요. Dạ, thì có lẽ là ảnh chờ sao ạ? Ảnh chờ được Chúa khen. Ôi còn trẻ mà sao giỏi quá, ngoan ngoãn quá, ảnh chờ Chúa khen ảnh. 그 예수는 뭡니까? 겉을 봅니까? 속을 봅니까? Nhưng mà Chúa là đấng nhìn bề ngoài hay nhìn trong lòng hả? 하나님은 중심을 봅니다. Dạ, Đức Chúa Trời là đấng nhìn trong lòng. 송교자, 네가 내게 나와 있으나,
마음 없는 것서 뭘 도다 성경이 그렇게 말합니다. Dạ, cho nên Chúa nói là gì ạ? Cái xác của ảnh đến tìm Chúa nhưng mà cái lòng của ảnh xa Chúa lắm. 그래서 신앙생활은 마음을 다해야 되는 Cho 거예요. nên đời sống đức tin của mình lại là gì ạ? Phải hết lòng. 마음에 지금 세상에 있는데 어떻게 주님께 나아갈 수 있겠어요? Dạ, lòng của mình còn ở ngoài thế gian thì làm sao mà mình nói mình tìm đến Chúa được? 그래서 네가 계명을 다 지키는데 예수님 답하니까 물질의 주인, 내가 주인이 아니네. 하나님이 주인이 아니네. Dạ. 물질의 주인이네. 이걸 봤단 말이야. Cho nên khi mà cái anh người cho trẻ anh khe anh khoe là anh đã làm hết mọi điều răn á, thì Chúa mới nhìn thấy là gì? Đức Chúa Trời không phải chủ của ảnh mà là vật chất của cải mới là chủ của anh. 그 두 개는 절대 같이 가질 수 없어. Nhưng mà Chúa nói rồi không có thờ hai chủ được. 주님한테 오늘 네가 내한테 갖다 붙든지 나를 떠나든지 둘 중에 하나가 지금 여기서 이루어질 것이다. Thì Chúa mới nói là gì? Anh chọn một trong hai. Một là về bán hết của cải tới đây theo ta. Hai là đi về đi. 네 가진 거 가난한 자들 다 나눠줘라. Dạ, thì hãy bán hết của cải. 나눠주고 주님께 붙어서 그 가지고 돌아서서 Anh ở lại với Chúa hay anh đi à? 그걸 잘 봐야 된다. 아, 하나님과 점으로 절대 교배에 쓸 수 없구나. 그걸 보여주는 거예요. Dạ, thì cái câu chuyện này cho mình thấy là gì? Chúa không chấp nhận cái việc chúng ta thờ hai chủ. 그래서 아멘. 내가 왜 교회에 이렇게 얘들을 가르치고 11조를 가르치고 하느냐. 마지막 때 말씀 되면 전부 성경에서 마지막 때 되면 다 자기를 사랑하고. Tại sao chúng ta lại phải nhấn mạnh về những vấn đề này trong hội thánh? Bởi vì thời kỳ cuối cùng rồi, người ta sẽ gì vậy? Người ta sẽ yêu bản thân. 신앙생활은 자기를 부인해야 주님을 따라갈 수 있어요. Nhưng mà đời sống đức tin là Chúa nói là nguyên tắc là gì ạ? Mình phải bỏ mình đi. 자기를 사랑하니까 Nhưng mà người ta bây giờ người ta yêu bản thân người ta nhiều hơn. 이 자기는 돈이 최고야. Người ta xem tiền bạc là quan trọng nhất. 그리고 돈을 사랑하며 Và người ta yêu tiền. 그러니까 마지막에 그렇게 타락하는 거예요. Cho nên là trong thời kỳ cuối cùng người ta hư mất là như vậy. 그래서 부자 청년 안 되게 하기 위해서 Cho nên là để cái người thanh niên cho trẻ đó, 끝까지 예수님이 한 분 주인 되도록 가르치고 섬기도록 가르치고 그렇게 하는 거예요. dạ, cho nên chúng ta phải dạy dỗ để hội thánh của chúng ta không trở nên giống như người thanh niên trai trẻ đó. 그러니까 돈으로는 절대 우리 성도를 유혹할 수 없습니다. Và có như vậy thì chúng ta mới không có bị dụ dỗ bởi tiền. 오히려 가진 것 주님께서 필요하도록 다 내놓습니다. Và chúng ta có thể biết cách dâng hết cho Chúa. Chúa là quan trọng nhất. 그러니까 전 세계도 교회도 건축에 도와주시는 거예요. Dạ, có như vậy thì hội thánh của chúng tôi mới có thể đi khắp thế giới giúp đỡ cho nhiều nơi. 아멘. 그래서 부자 청년이 그렇게 계명을 잘 지키고 주님께 등을 돌렸단 말이야. Dạ, cho nên cái người cha trẻ đó là giữ tất cả điều ra, nhưng mà rốt cuộc thì quay lưng lại với Chúa Giêsu. 그러면 주님이 수도 내가 너무 심한 말했나? 아이고 네가 감당 뭐하지? 내가 너무 무리했구나. Dạ. Nhưng mà khi mà anh quay lưng đi, 그럴 수 있어, 그럴 수 있어. 나 되면 할 수 있어. 지금은 그래 돈 쓰고 주님한테 기다려. 지금 이랬으니까. nhưng mà khi mà anh quay lưng đi thì Chúa Giêsu làm sao ạ? Ê, đừng đi quay lại đây, xin lỗi nha, nãy thầy nói nặng lời quá, buồn hả? Không sao hết, cứ tới theo thầy, không cần bán gì đâu, không sao, nó không sách nhẹ nhàng nha. Chúa Giêsu có làm như vậy không ạ? 주님 소를 알겠느라야 주님 가르치자. Dạ. Chúa có nói là hãy để người đi đường của người. 내가 버리면 끝까지 내는 물질을 포기하려면 아니야. Dạ, và Chúa biết là cái anh này là cái anh đến cuối cùng anh cũng sẽ không bỏ cái của cải của anh được. 처음에 너는 물질을 주인으로 선택했어. Dạ, tại vì anh đã lựa chọn để cho cái của cải đó trở thành chủ cuộc đời của anh. 빨리 가라 얘들아야. Cho nên thôi, đi lẹ đi. 돈 가지고 이번 때 살다가 Dạ, hãy đem cái tiền bạc đó mà hư mất cùng với người đi. 좋은 말을 맞지. Dạ, hãy đón cái sự cuối cùng của cuộc đời. 그러면서 누구를 교육합니까? 제자들 보고 야들아. Và khi mình nói chuyện với thanh niên xong thì Chúa quay qua nói với ai? Các môn đồ của Ngài. 저 인간 봐라. Hãy nhìn cái anh đó đi. 부자가 천당 가는 게 얼마나 힘든지. Dạ, nhìn đi, ảnh giàu có chứ mà ảnh khổ quá vậy. 낙다가 바늘길을 통하는 것이. Dạ, Chúa nói là gì? Lạc đà chui qua lỗ kim còn dễ hơn người giàu vào nước thiên đàng. 야, 그러면 부자로 천당 못 갑니까? Thì có phải là cứ giàu là không được vào thiên đàng không? 사람으로는 할 수 없어도 하나님이 허락하면 하나님은 부자도 천당 가게 할 수 있다. Dạ, nhưng mà Chúa nói là gì vậy? Cái chuyện đó không phải chuyện con người quyết định, đó là chuyện Đức Chúa Trời quyết định. 부자 돈 주인되가 네가 포기 못 시킨다. Dạ, chính bản thân mình không có khiến cho mình từ bỏ tiền bạc được. 저 영혼 위해서 울면서 게시반에 기도를 해라. Dạ, nhưng mà hãy quỳ gối xuống cầu nguyện như lời cầu nguyện trong vườn Gethsemane cho cái linh hồn đó. 하나님이 네 주신 네 기도의 응답으로
제 인간을 주님께 돌아오게 하시고 thì biết đâu Đức Chúa Trời Ngài đáp lại cái lời cầu nguyện của chúng ta, Ngài sẽ thay đổi cái linh hồn của người đó. 아멘. 그래서 성경에 11조 뭡니까? 내게 돌아오는 표라고 했습니다. Dạ, cho nên là 1/10 là gì ạ? 1/10 trong cái thánh nói là nó sẽ được trả lại cho mình. 모든 다른 것은 내 마음을 주님께 향하는 기고 마음을 주님께 향하는 기고 11조는 완전히 돌아온 겁니다. 돌아온 것이에요. Dạ, khi mà chúng ta biết dâng mọi của cải cho Chúa thì cái điều mà thể hiện rõ nhất đó là 1/10. 그래서 11조에 대해서 뭐라 했어? 11조한다. 도적놈 같았다고. Cho nên là Chúa mới nói gì ạ? Khi mà không nợ 1/10, Chúa gọi chúng ta là kẻ trộm. 그리고 물질이 부족한 하나님이 우리에게 물질을 주셔서 하나님 말해서 아니 도둑놈한테 어떻게 돈을 줘? 도둑놈한테 도둑놈한테 어떻게 복을 줍니까? 도둑놈한테 Mà đang trộm của Chúa rồi mà cứ mỗi lần thiếu tiền cái nói Chúa ơi con thiếu tiền rồi cho con tiền đi. Chúa nói gì với mình ạ? Ăn trộm mà đòi xin tiền.